Đứng trên võ đài là một võ sĩ quyền Anh tuổi đời còn trẻ nhưng lại vô cùng chuyên nghiệp. Trên sàn đấu khuôn mặt của anh lạnh như băng. Mỗi một nắm đấm thép của anh đều toát ra uy lực khiến đối phương phải khiếp sợ. Thế nhưng anh của ngoài đời thật lại hoàn toàn khác. Ngoài đời anh lại là một cậu bé vừa ngoan ngoãn vừa hiền lành dễ tính. Từ trước đến nay anh chưa bao giờ sử dụng nắm đấm để bắt nạt một ai. Người vừa được nhắc đến chính là Kim Jeon-u, nam chính của chúng ta. Lúc này đang là thời kỳ cao điểm của dịch Covid-19. Dịch bệnh bùng phát ở khắp mọi nơi. Đứng chờ xe buýt ai ai cũng phải đeo khẩu trang để ngăn không lây bệnh cho người khác. Duy chỉ có một ông chú đã không đeo khẩu trang lại còn khạc nhổ bừa bãi. Thấy vậy Jeon-u cũng chỉ nhắm mắt làm ngơ không tỏ rõ thái độ khó chịu của mình. Xe buýt tới, ông chú vô ý thức này cũng vô tư hồn nhiên bước lên xe. Khi tài xế nhắc nhở ông ta phải đeo khẩu trang nếu không sẽ không được lên xe, ông chú Yukon này bỗng lớn tiếng mắng chửi rồi đánh đập bác tài. Đến lúc này Jeon-u đã không còn nhắm mắt làm ngơ được nữa. Anh bước về phía ông chú Yukon ôm ông ta xuống xe. Thế nhưng sau đó anh vẫn lịch sự xin lỗi ông ta. Được nước lấn tới, ông già không biết điều này liên tục dùng những nắm đấm để trả thù Jeon-u. Anh chàng vẫn giữ nguyên thái độ bình tĩnh. Anh không hề đáp trả mà chỉ liên tiếp né tránh những cú đấm có phần yếu ớt của ông chú này. Thế rồi Jeon-u lại nói lời xin lỗi. Biết sức mình không thể địch lại chàng trai trẻ, ông chú Yukon đành xoay người rời đi. Khi Jeon-u bước lên xe buýt, toàn bộ khách hàng trên xe đều dành cho anh chàng pháo tay khen ngợi. Mọi người đều thấy Jeon-u ngầu như trái bầu vậy đó. Hiện Jeon-u đang sống cùng mẹ. Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên cửa hàng của mẹ Jeon-u cũng phải chịu tổn thất nặng nề. Lượng khách hàng mỗi ngày sụt giảm đáng kể. Cũng vì vậy mà mẹ anh hiện đang gánh trên vai một khoản nợ khổng lồ. Tiền thuê mặt bằng là một trong những lý do chính dẫn đến việc này. Mặc cho dịch dã dẫn đến tình trạng kinh doanh khó khăn, chủ nhà vẫn giữ nguyên mức giá tiền thuê như cũ. Ngày hôm đó, Kim Jeon-u, một tân binh mới của sàn đấu, tham gia một giải đấu quyền Anh chuyên nghiệp. Trong trận đấu đầu tiên, Jeon-u dùng nắm đấm sắc của mình đấm thẳng vào bụng đối phương. Chỉ với một cú đấm, anh đã có thể giành được chiến thắng tuyệt đối. Trận đấu tiếp theo, ban đầu Jeon-u liên tục né đòn không cho đối thủ có cơ hội tấn công. Sau đó anh tung một cú đấm chí mạng trực tiếp hạ gục đối thủ. Sau khi giành được chiến thắng, Jeon-u tốt bụng chạy lại hỏi thăm tình hình sức khỏe của đối phương. Nhanh như vũ bão, Jeon-u tiến thẳng vào vòng chung kết. Lần này đối thủ của anh là Hong Ujin. Mặc dù đã được huấn luyện viên dặn dò rằng phải hết sức cẩn thận với cú móc trái của Jeon-u, thế nhưng với tư cách là một cựu lính thủy đánh bộ, Ujin vẫn tự tin bản thân trăm trận trăm thắng. Trận đấu bắt đầu, hai tay đấm lên sàn chào hỏi rồi vờn nhau như mèo vờn chuột. Mới bắt đầu, Ujin liên tục tấn công Jeon-u. Sau một hồi né đòn không ngừng nghỉ, Jeon-u tung một cú móc trái đầy uy lực vào hông Ujin khiến hắn ngã gục ra đất. Thế rồi Ujin cũng đứng dậy và hét thật lớn. Tới khi Jeon-u chuẩn bị làm thêm một cú móc trái nữa thì Ujin đã đỡ được đòn. Đến cuối cùng Ujin làm một cú lội ngược dòng đấm thẳng mặt khiến Jeon-u xỉu cắp xỉu đao. Thế nhưng tất cả chỉ là tưởng tượng của Ujin. Thực tế nó phũ phàng lắm. Jeon-u từ từ tiến tới tung một cú móc trái sở trường ngay hông trực tiếp hạ knock out Ujin. Sau tất cả, Jeon-u đã giành được chức vô địch. Sau khi thua trận, Ujin nhận được thái độ hững hờ lững lờ của huấn luyện viên. Ujin ngồi một bên lải nhải đòi đi ăn hải sản giải sầu. Thế nhưng anh huấn luyện viên lại mắng dịch dã như này ăn uống cái gì. Nói rồi anh móc ra ít tiền tiêu vặt kêu Ujin tự đi ăn một mình. Ujin vừa bước ra bên ngoài đã thấy Jeon-u đứng đây chờ anh từ chiều. Vì cảm thấy hơi có lỗi nên Jeon-u muốn mời Ujin đi ăn thịt ba chỉ nướng. Lúc này Ujin đang đói cồn cào ruột gan nhưng vẫn cố tỏ ra là mình ổn. Anh không muốn nhận bữa ăn này vì không muốn bị Jeon-u thương hại. Nhưng vì thái độ chân thành của Jeon-u nên cuối cùng Ujin cũng đồng ý đi cùng anh. Ujin nói mình muốn ăn thăn lưng bò vì Jeon-u mới nhận được 10 triệu won tiền thưởng, nhưng Jeon-u không đồng ý. Mặc dù có tiền trong tay nhưng anh còn phải mang tiền về cho mẹ trả nợ. Dù Ujin ra sức nài nỉ nhưng Jeon-u vẫn nhất quyết không chi thêm một đồng nào. Cuối cùng cả hai quyết định hùn tiền để có thể đi ăn thịt bò nướng. Trong bữa ăn, Ujin thắc mắc vì sao Jeon-u chỉ sử dụng tay trái mà không phải tay phải. Jeon-u thản nhiên nói mặc dù tay phải mạnh hơn nhưng anh chưa muốn dùng đến nó. Miếng thịt còn đang đỏ hòn, Ujin đã đòi lật mặt. Jeon-u, một người có kinh nghiệm làm thêm ở cửa hàng thịt nướng, nói nhất định phải chờ thêm 30 giây nữa thì miếng thịt mới đạt tới độ ngon hoàn hảo. Jeon-u tâm sự gia đình anh hiện đang đứng trên bờ vực phá sản. Vì vậy anh phải làm thêm rất nhiều việc để có thể kiếm tiền phụ mẹ. Cả hai tâm sự với nhau về hoàn cảnh gia đình có chút éo le của mình. Sau khi biết Jeon-u nhỏ hơn mình 2 tuổi, Ujin lập tức lên mặt muốn được gọi là anh. Thế nhưng cả hai đều từng là lính thủy đánh bộ. Không những vậy, Jeon-u còn ở khóa trên Ujin. Đến đây Ujin bỗng lật mặt mà chào hỏi đàn anh theo kiểu quân đội. Cả hai vui vẻ cùng nhau ôn lại kỷ niệm thời còn trong quân ngũ. Rồi hai người đút cho nhau ăn. Tình bạn tri kỷ của hai người vừa là đối thủ của nhau cứ như vậy dần hình thành. Sau khi ăn uống no say, Jeon-u quay về cửa hàng cà phê của mẹ. Lúc này mẹ anh đang nghe điện thoại để khất nợ một người bạn. Thấy con trai cưng đã về, bà lập tức cúp máy. Mẹ trao cho Jeon-u một cái ôm nồng thắm để chúc mừng cậu con trai quý tử vừa giành được chiến thắng. Jeon-u vui mừng đưa mẹ số tiền mình vừa thắng giải.
Anh nói mẹ hãy dùng số tiền này để trả tiền mặt bằng trước. Nhưng mẹ anh đã từ chối. Jeon-u hiểu rõ những khó khăn mẹ đang phải đối mặt. Là một đứa con có hiếu, anh muốn giúp mẹ vượt qua giai đoạn khó khăn này. Nghe con trai nói như vậy, bà đành cầm số tiền đó. Bà hứa sau khi cửa hàng phát triển trở lại, bà nhất định sẽ trả lại cho Jeon-u. Hai mẹ con đóng cửa hàng rồi vui vẻ về nhà, cảnh tượng gia đình hạnh phúc ngập tràn màn ảnh. Gia đình họ có tất cả, chỉ là không có tiền mà thôi. Thế rồi nhân vật sẽ phá hoại cuộc sống gia đình hạnh phúc của hai mẹ con Jeon-u cũng xuất hiện. Người đó chính là Kim Mi-yeong-ju. Hắn là giám đốc một tập đoàn chuyên cho vay nặng lãi với đầy đủ các chiêu trò lừa đảo tinh vi. Lúc này lợi dụng rất nhiều người đang lâm vào cảnh khó khăn do bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju phái đội ngũ sale của công ty mình đi đến tất cả các cửa hàng trong thành phố. Bọn chúng giới thiệu là mình đến từ công ty Vốn Nụ Cười. Đó là một công ty được chính phủ hỗ trợ nhằm giúp người dân vượt qua khó khăn của đại dịch. Chúng sẽ cho vay với mức lãi suất chỉ 5%, thấp hơn cả lãi suất của ngân hàng. Sau đó chúng dụ dỗ các chủ cửa hàng hay doanh nghiệp ký vào hợp đồng. Mẹ của Jeon-u lúc này đang bị tên tay chân trung thành của Kim Mi-yeong-ju là Kim Jun-min dụ dỗ ký vào hợp đồng vay vốn. Sau khi nghe những lời như rót mật vào tai của tên lừa đảo chuyên nghiệp này, mẹ của Jeon-u cũng đồng ý ký vào bản hợp đồng. Nhưng bà không hề biết những điều khoản lừa đảo được cài cắm vào đó. Ở Seoul hiện tại có một tòa nhà đang xây dựng dang dở vì liên tiếp bị tạm ngừng do ảnh hưởng bởi Covid-19. Điều này khiến công ty chủ quản phải tuyên bố phá sản. Tòa nhà này được dư luận hết sức quan tâm vì gây mất an toàn cho người dân tại Seoul. Dự án treo vô thời hạn này sau đó được một tập đoàn tài phiệt mua lại. Lúc này cậu con cả nhà tài phiệt đang thỏa thuận với một giám đốc ngân hàng. Hắn muốn được vay vốn xây dựng tòa nhà này trở thành một khách sạn hoành tráng. Một ông nghị sĩ được thị trưởng thành phố cử đến để đôn đốc dự án này. Lúc này tên giám đốc cho vay nặng lãi Kim Mi-yeong-ju bước vào. Hắn nói hắn được ông nghị sĩ giới thiệu đến đây. Hắn muốn được đầu tư 100 tỷ won còn thiếu vào tòa nhà này. Bù lại hắn muốn xây dựng một sòng bạc trên tầng thượng và một quầy rượu dưới tầng hầm. Sau đó tên Kim Mi-yeong-ju cùng thuộc hạ tổ chức một buổi tiệc tùng. Họ muốn cảm ơn ông nghị sĩ vì đã tạo điều kiện cho hắn ta được tiếp cận dự án tòa nhà khách sạn kia. Đang lúc vui vẻ thì ông nghị sĩ nhận được cuộc gọi từ ông thị trưởng thành phố. Ông này thông báo là ông thị trưởng đã phê duyệt dự án mở cửa sòng bạc của Kim Mi-yeong-ju. Sau đó Kim Mi-yeong-ju đã tặng cho ông nghị sĩ những con rùa vàng nặng 3,7 kg. Ông công chức lương 3 cọc 3 đồng thấy được đống vàng liền cúi rạp người xuống cảm ơn tên trùm Kim Mi-yeong-ju. Nhưng tất cả cảnh hối lộ đều đã được camera ghi lại. Jeon-u lúc này đang đến phòng tập để luyện đấm bốc. Nhưng phòng tập thông báo đóng cửa một tuần vì có vài người bị dương tính với Covid-19. Buồn quá, Jeon-u liền gọi điện cho anh bạn mới quen Ujin để rủ anh ta đi chơi. Đang lúc trên đường đến nhà của Ujin thì Jeon-u thấy một ông chú bị một thanh niên trẻ tuổi đuổi đánh. Jeon-u bám theo thì thấy ông chú này bị đánh nằm bất động. Sau đó Jeon-u đã đuổi theo thanh niên lạ mặt này. Thế nhưng anh đã bị thanh niên này trích điện nằm bất động. Hóa ra người đó lại là một cô gái. Cô gái hỏi Jeon-u tại sao lại đuổi theo mình. Cô ta nói tên vừa rồi là một kẻ lừa đảo chính hiệu. Cô cũng không quên nhắc nhở Jeon-u đừng có lo chuyện bao đồng. Nói rồi cô gái quay người bỏ đi. Cô gái này chính là Cha Hyun-ju. Cô là cháu gái nuôi của chủ tịch Choi. Ông chủ tịch này không có gì khác ngoài tiền. Nhưng ông lại là một người vô cùng đức độ. Ông chuyên cho người khó khăn không có tiền chữa bệnh mượn tiền mà không hề lấy lãi. Ông lấy việc giúp đỡ những người khó khăn làm niềm vui. Và đứa cháu gái Cha Hyun-ju có nhiệm vụ điều tra và thu nợ những người giả vờ có bệnh tật để lừa vay tiền của chủ tịch Choi. Cô cháu gái tò mò muốn biết chủ tịch Choi dự định cho vay không lấy lãi như này đến bao giờ. Ông chủ tịch Choi nói rằng mình đã giúp được rất nhiều người bệnh tật có tiền chữa bệnh. Và đó là lãi suất lớn nhất. Chủ tịch Choi biết đứa cháu gái của mình rất liều lĩnh. Cô thường xuyên đối mặt với những tên du côn một mình. Thế nên ông gọi điện cho một anh giám đốc công ty vệ sĩ để nhờ tìm một vệ sĩ đi theo bảo vệ đứa cháu gái của mình. Lúc này mẹ của Jeon-u đang chuẩn bị đóng cửa hàng thì tên Kim Jun-min của công ty Vốn Nụ Cười bỗng nhiên xuất hiện. Tên này nói với mẹ của Jeon-u là bà cần phải trả phí gia hạn là 10% khoản tiền đã vay sau 24 giờ ký hợp đồng. Giờ đây số tiền lãi phải trả đã lên đến 40 triệu won. Mẹ của Jeon-u nghe xong thì choáng váng hết cả người. Bà nói bà sẽ gọi cảnh sát. Tên này nghe thế liền bước ra ngoài. Bà mẹ bấm điện thoại gọi cho con trai Jeon-u của mình. Đang lúc nói chuyện thì đám côn đồ tiến vào đập phá cửa hàng. Jeon-u nghe được liền tức tốc chạy về cứu mẹ. Lúc đến cửa hàng anh bị những tên côn đồ chặn lại. Nhìn thấy mẹ mình bị tên Kim Jun-min đánh, Jeon-u liền tung chiêu đánh gục từng thằng côn đồ để vào nhà giải cứu mẹ mình. Tên Kim Jun-min thấy toàn bộ đám đàn em đều bị đánh gục thì run rẩy hết cả người. Jeon-u tiến vào hỏi mẹ mình có sao không rồi túm cổ tên Kim Jun-min. Lúc này tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju đi vào. Hắn nói mẹ của Jeon-u đã vay tiền từ công ty hắn rồi hắn kêu Jeon-u trả nợ đi. Jeon-u nói hắn hãy bồi thường thiệt hại cho cửa hàng trước đi. Sau đó tên giám đốc kêu thuộc hạ to cao lực lưỡng xử lý Jeon-u. Tên đầu gấu này tên là Im Beom. Hắn có thân hình của một con gấu chúa nhưng bản chất lại là một Iron Man. Mặc cho Jeon-u đánh thế nào thì hắn cũng chẳng si nhê gì. Sau đó hắn dùng đầu để đánh gục Jeon-u.
Nhưng không bao lâu sau Jeon-u đã đứng dậy rồi đánh hắn chảy máu mũi. Tên đầu gấu tức giận lập tức túm cổ tạt tai đánh tới tấp vào mặt Jeon-u khiến chàng trai ngã quỵ. Tên giám đốc nói với Jeon-u là mình rất thích những kẻ gan góc. Hắn hỏi Jeon-u có muốn về làm cho hắn không. Jeon-u liền phun vào mặt tên giám đốc một bãi nước bọt. Tức cái mình, tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju liền dùng dao rạch một đường lên một bên mặt của Jeon-u. Sau đó Jeon-u được mẹ đưa đến bệnh viện để khâu vết thương. Bà bác sĩ nói Jeon-u cần làm thủ thuật để làm mờ vết sẹo trên mặt. Vì không có tiền nên Jeon-u từ chối. Jeon-u nói với anh bạn Ujin là mình đã phải khâu 30 mũi khâu. Ujin khuyên Jeon-u nên đi báo án. Thế nhưng Jeon-u bỗng nhớ lại lời của tên giám đốc. Hắn cảnh báo nếu Jeon-u dám đi báo cảnh sát thì mẹ cậu sẽ phải đi chầu Diêm Vương. Hết cách Jeon-u đành phải câm nín cho qua chuyện. Ujin sau đó chỉ cho Jeon-u biết là trong hợp đồng vay nợ của mẹ cậu có một dòng chữ nhỏ cài cắm vào. Bây giờ số tiền nợ và lãi đã tăng lên 100 triệu won nên cần phải trả tiền thật nhanh. Nếu không số tiền đó còn tăng cao nữa. Nhưng Jeon-u nói nhà mình giờ không còn 1 đồng. Anh bạn Ujin rủ Jeon-u đi ăn cho bớt bế tắc. Jeon-u điện thoại thông báo với mẹ mình là đã gặp phải bọn lừa đảo chuyên nghiệp nên không thể tránh khỏi. Sau đó chàng trai ra sức an ủi mẹ của mình. Vừa cúp máy Jeon-u đã nghe thấy anh bạn Ujin đang gọi điện vay nợ một ai đó để giúp mình. Jeon-u nghe thấy thì cảm động đến sắp khóc. Ăn uống no say xong Ujin dẫn Jeon-u đến gặp một tên cho vay nhẹ lãi. Tên này cũng từng là sếp cũ của Ujin. Jeon-u nói mình bị công ty vốn nụ cười lừa đảo và giờ anh cần vay 100 triệu won để trả nợ. Tên chủ đồng ý cho Jeon-u vay 100 triệu won với lãi suất 1% trong vòng 1 năm. Nhưng với một điều kiện là cả hai phải làm chó săn đi đòi nợ cho hắn. Hắn nói nghề này đang rất hot khi dịch Covid-19 nổ ra. Jeon-u nghe thế liền đứng dậy rồi kêu Ujin đi về. Anh nói muốn làm công việc này cần phải bắt nạt kẻ yếu. Đó là hành động của một kẻ du côn chứ không phải của một võ sĩ. Tên chủ nói nếu Jeon-u không trả tiền cho công ty vốn nụ cười thì bọn chúng sẽ lấy cả nội tạng cậu chứ chẳng chơi. Nghe Jeon-u nói vậy Ujin trả lại số tiền rồi ra về. Anh còn mạnh dạn lườm quýt tên sếp cũ ngày xưa của mình. Không chịu khuất phục anh bạn Ujin tiếp tục gọi điện cho anh giám đốc công ty vệ sĩ nhờ giúp đỡ. Sau đó cả hai tức tốc chạy đến công ty để nói chuyện. Anh giám đốc này cũng từng là một lính thủy đánh bộ là đàn anh của Ujin. Anh giám đốc kể có một người có rất nhiều tiền là chủ tịch Choi đang cần tuyển một vệ sĩ. Anh giám đốc nói anh đã tuyển rất nhiều người nhưng chưa ưng ý một ai. Anh ta muốn giới thiệu cả hai làm việc cho chủ tịch Choi. Khi Ujin nói rằng anh muốn đến đây để vay một số tiền, anh giám đốc này liền bảo cả hai nên đến gặp chủ tịch Choi. Vì ông ta không có gì khác ngoài tiền và lại là một người rất nhân hậu. Chủ tịch Choi cho thám tử điều tra và nắm rõ lai lịch của Jeon-u. Chủ tịch khen Jeon-u nhìn rất đáng tin và chăm chỉ. Sau đó ông tài xế ô đưa thêm hồ sơ của Ujin và nói rằng chúng ta nên thuê cả hai người. Jeon-u và Ujin đến một cửa hàng sushi để gặp chủ tịch Choi. Ông chủ cửa hàng sushi chỉ cho phép một mình Jeon-u được vào gặp ông chủ tịch. Chủ tịch Choi hỏi Jeon-u về vết thương trên mặt của anh. Jeon-u nói mình bị thương khi ngăn cản bọn cho vay nặng lãi tấn công mẹ mình. Chủ tịch Choi nói ngày xưa mình cũng từng làm nghề cho vay nặng lãi nhưng đã bỏ nghề từ lâu. Bây giờ ông đang cho vay không lãi suất để giúp những người không có tiền chữa bệnh. Chủ tịch Choi nói ông đang cần tìm một người tốt làm vệ sĩ để bảo vệ đứa cháu gái không cùng huyết thống của mình. Jeon-u mừng rỡ khi biết được tin mình sẽ không phải đi đòi nợ thuê. Chủ tịch Choi nói ông đã điều tra lai lịch của Jeon-u rất kỹ nên mới đưa ra quyết định này. Sau đó ông chủ tịch kể cho Jeon-u nghe lý do khiến ông quyết tâm dùng tiền để giúp những người nghèo khổ không có tiền chữa bệnh. Jeon-u cũng cảm nhận được chủ tịch Choi là một người rất tốt bụng. Jeon-u bước ra ngoài nói với anh bạn Ujin rằng có lẽ mình đã thể hiện khá tốt trước mặt chủ tịch Choi. Cả hai về nhà của Jeon-u để dùng bữa cùng mẹ Jeon-u. Bất ngờ có một người gõ cửa ngôi nhà. Hóa ra đó là ông tài xế của chủ tịch Choi. Ông này đưa cho Jeon-u một túi tiền chứa 100 triệu won nói đây là tiền lương ứng trước 2 năm. Ông thông báo với Jeon-u là 10 giờ sáng mai hãy bắt đầu đi làm. Khi ông tài xế ra về, Jeon-u ôm chầm lấy số tiền mà bật khóc nức nở vì vừa được một ân nhân lớn của đời mình cứu sống. Sau đó Jeon-u vào nhà đưa tiền cho mẹ và kể rõ câu chuyện cho mẹ nghe. Bà cảm thấy rất có lỗi với Jeon-u vì đã phá hỏng tương lai làm một võ sĩ của con mình. Jeon-u an ủi mẹ mình yên tâm. Sau đó anh nói lời cảm ơn đến người anh Ujin. 10 giờ sáng hôm sau Jeon-u đến gặp ông chủ tịch Choi để nhận việc. Anh bạn Ujin muốn vào cùng để trình bày và xin ông chủ tịch cho anh được làm cùng với Jeon-u. Cả hai đi vào chào hỏi chủ tịch Choi. Anh bạn Ujin ra sức thể hiện khả năng trước mặt chủ tịch Choi rồi xin ông chủ tịch cho mình được làm việc cùng Jeon-u. Vốn đã biết rõ lai lịch của Ujin nên chủ tịch Choi cũng đồng ý. Nhưng sau đó chủ tịch Choi lại thông báo là mình chỉ là người trả lương. Cả hai phải vượt qua vòng phỏng vấn của cháu gái ông là Cha Hyun-ju thì mới được nhận vào làm. Jeon-u hỏi nếu mình phỏng vấn thất bại thì sao? Chủ tịch Choi nói rằng phải trả lại tiền chứ sao. Nghe vậy Jeon-u hốt hoảng nói rằng mình đã dùng hết số tiền để trả nợ rồi. Chủ tịch Choi khuyên cả hai nên bình tĩnh. Ông tin hai người sẽ làm được.
Sau đó ông còn đưa cho Jeon-u một cái thẻ và nói hai người hãy kiếm gì ngon ngon ăn chưa đi. Chủ tịch Choi nói rằng hai đứa hãy luôn sát cánh bên nhau như thế này nhé. Cả hai lúc này đang chờ gặp cô chủ Cha Hyun-ju trong một phòng sách. Ujin lấy một quyển sách thì phát hiện có 100 triệu won bên trong. Sau đó họ phát hiện quyển sách nào cũng chứa đầy tiền trong đó. Cả hai sau đó cất tiền vào đúng vị trí. Jeon-u nói với Ujin là mình đã gặp cô chủ nhỏ này trong một lần anh đuổi theo và bị cô ta trích điện. Lúc này cô chủ Cha Hyun-ju đã đến nơi. Cô gái này vốn phản đối việc chủ tịch Choi thuê vệ sĩ cho mình. Thế nên khi vừa được hai thanh niên vệ sĩ chào hỏi thì Cha Hyun-ju nói thẳng: mình không cần vệ sĩ và thẳng thừng đuổi hai chàng trai trẻ đi về. Sau đó cô còn gọi anh bạn Ujin là đồ chớt tiệt khiến anh này tự ái bước đi ra ngoài. Jeon-u ở lại quyết định quỳ gối xuống năn nỉ cô chủ nhỏ. Anh nói mình rất cần công việc này. Vì mẹ anh bị công ty cho vay nặng lãi nụ cười lừa. Số tiền đã lên tới 100 triệu won. Chủ tịch Choi vừa ứng trước 2 năm lương để anh trả nợ. Nếu giờ không được nhận việc làm này anh không biết làm cách nào để trả được số tiền kia cho chủ tịch Choi. Cha Hyun-ju vốn cũng đang điều tra hoạt động phi pháp của công ty vốn nụ cười nên kêu Jeon-u đứng lên. Thế rồi cô rủ hai người đi ăn. Tại quán ăn, Cha Hyun-ju kể cho cả hai chàng vệ sĩ nghe về tên khốn tên là Jang Jae-myung mà mình đang điều tra. Hắn ta nói dối là mẹ hắn cần phẫu thuật để vay 10 triệu won của chủ tịch Choi rồi biến mất. Sau khi điều tra thì Cha Hyun-ju phát hiện tên này cùng đồng bọn giả làm người vô gia cư để cướp căn cước của những người vô gia cư thật. Sau đó dùng những căn cước này để vay tiền những bên cho vay nặng lãi khác. Cha Hyun-ju theo dấu thì phát hiện đám lừa đảo này đang làm việc theo lệnh của tên thuộc hạ công ty vốn nụ cười là Kim Jun-min. Jeon-u nhận ra tên này chính là kẻ đã đến cửa hàng cà phê của mẹ mình để đòi nợ. Cha Hyun-ju ra lệnh cho hai anh chàng vệ sĩ điều tra xem bọn lừa đảo này đã cướp được bao nhiêu thẻ căn cước trong một đêm. Cô dặn cả hai dù có chuyện gì xảy ra thì cả hai cũng không được ra mặt. Nếu không thì sẽ hỏng bét hết. Lúc này tên lừa đảo Jang Jae-myung đang cùng đồng bọn hóa trang để đi cướp căn cước của người vô gia cư. Khi cả bọn lên xe, cô chủ nhỏ Cha Hyun-ju cũng chạy xe bám theo. Sau đó Jeon-u và Ujin đi theo sau bọn chúng. Tên Jang Jae-myung đến nói chuyện với những người không nhà cửa. Hắn nói rằng mình đến từ Hiệp hội Người vô gia cư của thành phố Seoul. Tổ chức này được chính phủ tài trợ. Nếu ai tham gia sẽ được hưởng trợ cấp hàng tháng. Chỉ cần đưa căn cước ra là sẽ được vào hội ngay và tuần sau sẽ nhận được tiền. Từng người vô gia cư bị dính bẫy và lần lượt đưa căn cước cho bọn chúng. Sau đó bọn chúng đến để dụ dỗ một ông già. Ông già sau khi nghe câu đầu tiên đã phát hiện đây là bọn khốn đã từng lừa đảo mình. Ông lớn tiếng đòi căn cước của mình lại. Đám lừa đảo liên tiếp đánh ông lão lên bờ xuống ruộng. Jeon-u muốn ra cứu giúp thì anh bạn Ujin ngăn lại. Nhưng sau khi thấy ông lão bị đánh mạnh vào đầu chảy máu, Jeon-u liền chạy đến đánh gục đám lừa đảo kia để cứu nguy cho ông. Sau đó cả hai người đã lộ diện trước mặt đám lừa đảo kia. Tên Jang Jae-myung nhìn thấy chiếc mũ hình con mèo đỏ mà Jeon-u đang đội thì vội co giò bỏ chạy. Jeon-u nói cần gọi cấp cứu để cứu mạng ông lão ngay. Sau đó Jeon-u điện thoại thông báo tình hình cho Cha Hyun-ju. Biết tin, cô chủ nhỏ liền lớn tiếng quát mắng mặc cho Jeon-u ra sức giải thích. Sau đó cô chủ nhỏ cũng cúp mấy cái giục. Ujin gọi điện cho Cha Hyun-ju để năn nỉ thì cô chủ nhỏ nói mọi chuyện kết thúc rồi. Ujin xin Cha Hyun-ju 5 phút để được trình bày và xin lỗi. Cha Hyun-ju kêu cả hai hãy đến nhà sách đi. Khi đến nhà sách, Cha Hyun-ju nói cả hai đã đánh nhau với tên Jang Jae-myung kia nên giờ đây hắn ta đã biết mặt cả hai. Vì vậy cô không thể thuê hai người được nữa. Ujin nói rằng mình có đeo khẩu trang và đội mũ rồi. Cha Hyun-ju liên tiếp lớn tiếng quát mắng hai chàng vệ sĩ vì đã làm vỡ kế hoạch của mình. Sau đó thì Ujin cũng lớn tiếng cãi lại. Jeon-u thấy căng thẳng quá nên bèn can ngăn. Jeon-u cho Cha Hyun-ju xem vết sẹo trên mặt mình. Anh nói chính tên sếp công ty vốn nụ cười đã dùng dao rạch mặt anh. Nếu khi thấy ông già vô gia cư sắp ngỏm củ tỏi mà không cứu thì Jeon-u thấy mình còn tồi tệ hơn cả tên sếp độc ác kia. Cả hai sau đó trả lại đồ cho cô chủ nhỏ rồi rời đi. Khi vừa ra đến bên ngoài, Ujin nói rằng mình sẽ tìm việc mới cho cả hai. Bất ngờ điện thoại cả hai chàng trai đều báo có tin nhắn. Thì ra là tin nhắn của cô chủ nhỏ Cha Hyun-ju. Cô nói xin lỗi và hẹn gặp nhau vào 10 giờ ngày mai tại văn phòng. Jeon-u và Ujin mừng rỡ ôm nhau nhảy điên cuồng. Tên Jang Jae-myung đến báo cáo sự việc với tên sếp công ty vốn nụ cười là Kim Jun-min. Hắn nói rằng có người bám theo khi bọn chúng đi cướp căn cước của những người vô gia cư. Tên Jang Jae-myung thừa nhận rằng trước đây mình có lừa để vay tiền một bên khác. Chính vì vậy mà dạo gần đây hắn bị một kẻ đội mũ hình con mèo đỏ bám theo để đòi nợ. Và hai kẻ vừa đánh nhau vừa nãy cũng đội chiếc nón hình con mèo đó. Tại nhà sách lúc này, Cha Hyun-ju đang cùng hai anh vệ sĩ bàn kế hoạch để đối phó đám lừa đảo kia. Cô bất ngờ nhìn vào camera thì phát hiện tên Jang Jae-myung và tên sếp Kim Jun-min đang tiến vào nhà sách. Cô hỏi hai chàng trai là sao hắn tìm được chỗ chúng ta. Sau đó cô đóng cửa nhà sách và tắt hết điện thoại đi. Tên Kim Jun-min dọi đèn vào thì không thấy ai. Hắn liền kêu tên Jang Jae-myung đá mạnh vào cửa. Sau đó hắn nhìn lên chiếc camera rồi rời đi. Lúc này cả ba người bắt đầu mổ xẻ lý do tại sao đám lừa đảo kia lại tìm được nơi ở của chúng ta.
Sau rất nhiều giả thiết được đưa ra, Jeon-u chợt nghĩ ra rất có thể bọn chúng nhận ra chiếc mũ con mèo đỏ của cha Hyun-ju. Vì lúc trước khi Jeon-u đuổi theo cha Hyun-ju rồi bị cô trích điện vào người, Jeon-u cũng rất ấn tượng với chiếc mũ đó. Cha Hyun-ju nghe Jeon-u nói thì thấy rất có lý. Lúc này chủ tịch Choi cũng đến nhà sách. Cha Hyun-ju thừa nhận rằng cả ba đã âm thầm theo dõi tên Jang Jae-myung và sẽ bắt hắn ta. Việc này vốn bị chủ tịch Choi ngăn cấm vì rất nguy hiểm. Cha Hyun-ju liên tục biện minh cho việc mình làm. Sau đó cô kêu Jeon-u hãy tháo vết sẹo trên mặt ra. Chủ tịch Choi thấy vết sẹo của Jeon-u thì vô cùng thảng thốt. Ông hỏi Jeon-u là ai đã gây ra vết sẹo này. Jeon-u trả lời là ông chủ của công ty vốn nụ cười. Chủ tịch Choi hỏi hắn tên gì thì Jeon-u nói rằng không biết. Jeon-u nói hắn cũng có vết sẹo dài bên má giống như anh bây giờ vậy. Chủ tịch Choi nghe xong thì kêu cả ba hãy đi về nhà đi. Sau đó ông ra lệnh cho tài xế ô điều tra xem ông chủ công ty vốn nụ cười có phải là tên Kim Mi-yeong-ju hay không. Cô chủ nhỏ cha Hyun-ju và hai anh chàng vệ sĩ bây giờ cũng trở nên thân thiết hơn sau khi thực hiện phi vụ vừa rồi. Thế nên cả ba rủ nhau đi ăn thịt nướng. Cha Hyun-ju kể cho hai chàng trai nghe về xuất thân của mình. Cô nói mình và chủ tịch Choi không có họ hàng gì. Cô vốn là một đứa trẻ trong trại trẻ mồ côi do chủ tịch Choi sở hữu. Thế rồi cô được ông nhận nuôi từ năm 17 tuổi. Chủ tịch Choi về nhà thì nhận được điện thoại từ tài xế ô. Ông ta thông báo đã điều tra được chính tên Kim Mi-yeong-ji là giám đốc công ty vốn nụ cười. Chủ tịch Choi bồi hồi nhớ lại chuyện ngày xưa, khi ông quyết định đóng cửa công ty cho vay nặng lãi do chính mình lập ra. Trong đám nhân viên được cho nghỉ việc có tên Kim Mi-yeong-ju. Buổi tối hôm đó, chủ tịch Choi nhận được điện thoại của bảo vệ. Bảo vệ ô thông báo ông phát hiện có hai tên trộm đang đột nhập vào văn phòng của chủ tịch Choi. Nghe vậy chủ tịch Choi liền tức tốc lái xe đến công ty. Hóa ra hai kẻ trộm đó chính là tên đầu gấu Im Beong và một tay thợ mở khóa chuyên nghiệp. Sau khi mở được kết sắt của chủ tịch Choi thì phát hiện bên trong có rất nhiều tiền vàng và một chồng giấy nợ trị giá 1 tỷ won cho mỗi tờ. Chủ tịch Choi đến công ty và một mình tiến lên văn phòng. Sau đó một mình ông đánh gục tên đầu gấu Im Beong cùng tên thợ mở khóa theo cùng. Chủ tịch Choi hỏi rằng ai đã cử tụi mày đến đây thì tên Kim Mi-yeong-ju tiến vào đâm chủ tịch Choi một phát. Sau đó chủ tịch Choi rút dao ra chống cự nhưng lại bị tên Kim Mi-yeong-ju đâm tiếp một phát nữa. Chủ tịch Choi vùng dậy rồi dùng dao rạch một đường lên mặt của tên Kim Mi-yeong-ju. Bất ngờ tên đầu gấu Im Beong lao đến giải cứu đồng bọn. Sau đó hắn ném chủ tịch Choi ra ngoài cửa sổ để ông rơi từ trên cao xuống đất. Tên Kim Mi-yeong-ju cùng đồng bọn nhanh chóng thu gom toàn bộ số tiền rồi tưới sang phóng hỏa văn phòng. Khi tên đầu gấu Im Beong nhìn xuống đất thì không thấy chủ tịch Choi đâu nữa. Sau đó tên Kim Mi-yeong-ju thiêu rụi văn phòng để hủy mọi chứng cứ. Quay về hiện tại, chủ tịch Choi kêu đứa cháu gái cha Hyun-ju hãy tránh xa tên Jang Jae-myung. Bọn chúng là một lũ rớt người không ghê tay. Sau đó ông kêu hãy di rời tiệm sách đi chỗ khác. Ông nói giờ mình đã già, sức khỏe đã không còn ổn định nên ông không còn sức chiến đấu với bọn ác độc kia nữa. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju cùng đàn em thân tín là Jang do bây giờ có cuộc hẹn gặp mặt với giám đốc Hong. Đi cùng anh này là một người anh họ đang làm cảnh sát tên là Min Kang Jong. Do thế lực của nhà tài phiệt này rất lớn và có mối quan hệ thân thiết với cục thuế cũng như cục kiểm toán. Cộng thêm hắn ta còn dẫn theo cả cảnh sát theo cùng nữa. Thế nên tên giám đốc nói với đàn em Jang do rằng dù có việc gì thì cũng phải dáng mà nhịn. Bước vào phòng cậu, cả nhà tài phiệt lấy ra những chai rượu cực mạnh mà mình đem theo. Sau đó cậu ta cùng người anh cảnh sát của mình ra sức thách thức để tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju phải uống cùng. Cả hai người xem đây như là một cách để phân định bản lĩnh cao thấp giữa những người đàn ông. Thế là từng ly rượu được rót ra. Cả ba người cứ thi nhau mà nốc như thể đang uống trà đá vỉa hè vậy. Sau đó cậu cả nhà tài phiệt và anh cảnh sát ra sức nói những lời khiêu khích trêu chọc công ty. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju và thằng đàn em cảm thấy vô cùng nóng mặt nhưng vẫn phải ngậm bồ hòn làm ngọt. Sau đó cậu cả tài phiệt này nói rằng mình đã gom đủ 100 tỷ won và không cho phép Kim Mi-yeong-ju đầu tư, cũng như không cho phép hắn xây sòng bài trong khách sạn của nhà mình. Cậu giám đốc Hong này vốn biết rõ ý đồ của tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju. Hắn muốn mượn danh nhà cậu để mở một sòng bạc hợp pháp. Thế nên cậu ta cảnh cáo tên giám đốc này rằng không được dùng cái danh của gia đình mình để làm ăn, nếu không thì sẽ đi chầu Diêm Vương. Tiếp theo đó cậu ta còn mỉa mai vết sẹo trên mặt của tên giám đốc khiến hắn ta mặt đơ như cây cơ. Nhưng tên cậu cả nhà tài phiệt này không ngờ rằng mình đã đụng đến một tay gangster thứ thiệt. Tên giám đốc ra lệnh cho đàn em Jang do đi tìm một thứ chí mạng của tên thừa kế tập đoàn này để xử lý cậu ta. Lúc này cậu chủ nhà tài phiệt đang lái chiếc siêu xe vào một gara để rửa xe. Tên nhân viên rửa xe liền gọi điện thông báo cho tên Jang do biết cậu chủ khách sạn bị nhốt lại trong đó. Sau đó thì bị một nhóm cô đồn tra tấn rồi lột đầu cậu ta ra. Tên Jang do cùng tên đầu gấu Im Beong tiến đến. Lúc này cậu cả nhà tài phiệt đang quỳ xuống như cờ hó và ra sức nói lời xin lỗi. Tên Jang do nói lẽ ra mày không nên giỡn mặt với anh giám đốc của tao. Tiếp theo hắn cầm điện thoại lên và ra lệnh cho cậu cả Hong phải lột đầu ra. Cậu giám đốc Hong tiếp tục van xin thì tên đầu gấu Im Beong tiến đến khống chế rồi đổ vào mặt cậu ta một thứ gì đó. Sau khi không thể chịu đựng được nữa, cậu chủ Hong cũng tự làm theo yêu cầu để tên Jang do quay phim lại. Sau đó hắn gửi đoạn video hot hòn hot cho tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju xem.
Lát sau tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju cùng tên đầu gấu Im Beom lái xe đến nơi cất giấu vàng của tên giám đốc. Đây là số vàng đã được nấu chảy từ số vàng mà tên Kim Mi-yeong-ju đã cướp được từ tay chủ tịch Choi. Hắn nói với tên đầu gấu là nếu công việc kinh doanh thất bại hắn sẽ cùng tên đầu gấu Im Beom trốn sang Việt Nam và sống như vua suốt đời. Tên đầu gấu Im Beom nghe thế thì vô cùng cảm kích, bỏ mặc lời khuyên từ chủ tịch Choi. Lúc này cha Hyun-ju cùng Jeon-u và Ujin vẫn muốn theo dõi và bắt tên Jang Jae-mi-yeong kia. Cả ba lái xe đến để chờ đợi lũ kia xuất hiện. Nhưng không ngờ lũ này khi nhìn thấy chiếc xe của cô chủ nhỏ cha Hyun-ju thì đã phát hiện ra. Tên Jang Jae-mi-yeong liền gọi điện thông báo cho tên cầm đầu Kim Jun-min biết. Sau đó bọn chúng giả vờ lên xe để dẫn dụ ba người đến nơi ở của người vô gia cư. Jeon-u và Ujin bám theo bọn chúng như lần trước. Jang Jae-mi-yeong kêu cả hai hãy bước ra đi đừng trốn nữa. Cha Hyun-ju thấy rất nhiều chiếc xe chở đám côn đồ đến rồi tiến xuống đường hầm. Thấy hai chàng vệ sĩ đang gặp nguy hiểm, cha Hyun-ju liền gọi cho chủ tịch Choi để cầu cứu. Chủ tịch Choi nghe tin liền điện cho một anh nhân viên cũ của mình ngày xưa để nhờ giúp đỡ. Cả đám côn đồ trên tay cầm côn tiến xuống từ hai phía bao vây Jeon-u và Ujin. Ujin tháo khẩu trang ra chuẩn bị chiến đấu. Tên cầm đầu Kim Jun-mi nhận ra đây là con của bà bán cà phê từng tấn công mình lúc trước. Jeon-u và Ujin lần lượt chiến đấu để đánh gục đám du côn đông đúc kia. Sau đó Ujin bị đánh vào đầu rồi ngã quỵ. Jeon-u vùng dậy để giải cứu người anh của mình. Lúc này cô chủ nhỏ Hyun-il cũng xông xuống. Cô dùng dùi cui và thiết bị kích điện hạ gục thêm vài tên côn đồ nữa. Sau cùng cả ba cũng hạ gục được tất cả tên du côn rồi thoát ra ngoài. Ở nhà Jeon-u lúc này bà mẹ đang ngủ thì nghe được tiếng động. Bà cứ nghĩ là con trai của mình đi làm về. Nhưng sau đó hai gã côn đồ cùng tên Jang Jae-mi-yeong tiến vào chụp thuốc mê rồi bế bà đi. Lúc này có một ông chú xuất hiện đánh gục một tên. Sau đó ông chú tiến đến hạ gục tên thứ hai. Tên Jang Jae-mi-yeong thấy vậy liền bế mẹ Jeon-u bỏ chạy. Đúng lúc này ông chú lại bị tên vừa bị đánh gục tỉnh dậy tấn công. Ông chú tiếp tục hạ gục tên này rồi đuổi theo bà mẹ. Tên Jang Jae-mi-yeong thấy không ổn liền ném bà mẹ xuống đất rồi bỏ chạy. Ông chú đuổi theo rồi tặng hắn một nhát dao. Sau đó ông đánh hạ rồi cắt gân hai gót chân của hắn ta. Một ông chú đẹp trai khác tiến xuống đường hầm để giải cứu ba người Jeon-u. Nhưng thấy đám côn đồ đã bị xử đẹp rồi nên ông chú rời đi. Lúc đi thì gặp một tên cản đường nên tiện tay xử hắn nhanh gọn. Hai ông chú nghĩa hiệp này chính là Hwang Giang-dung và Lee Du-yang. Hai người này là đàn em đắc lực của chủ tịch Choi. Hiện giờ cả hai đã lui về ở ẩn. Mẹ của Jeon-u được đưa đến nhà của chủ tịch Choi. Lúc này ba người Jeon-u cũng đến nơi rồi đến nói chuyện với chủ tịch Choi. Chủ tịch Choi mắng cho cả ba một trận vì tự ý hành động và bảo cả ba đừng dây vào đám người kia nữa. Chủ tịch Choi nói ông sẽ đưa mẹ của Jeon-u đến trại trẻ mồ côi của ông để bà được an toàn. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju đến bệnh viện để thăm hỏi đám thuộc hạ vừa bị đánh tả tơi. Bác sĩ bảo tên Jang Jae-mi-yeong đã bị cắt đứt gân ở hai gót chân. Tên này cũng kể rằng hắn bị một người đàn ông dùng dao rất điêu luyện tấn công. Hình như ông ta dùng dao cắt sashimi để làm vũ khí. Tên giám đốc nghe xong cười mỉm một cái rồi bỏ về. Người đàn ông sát thủ này chính là Hwang Giang-dung. Ông hiện giờ là chủ một cửa hàng sushi. Ông và Lee Du-yang từng là hai giáo sĩ đắc lực và được chủ tịch Choi hết sức tin tưởng. Sau khi được chủ tịch Choi mở lời nhờ vả, cả hai quyết định không ở ẩn nữa. Thay vào đó họ sẽ tham gia xử lý tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju kia. Cũng là để trả thù cho những anh em chí cốt ngày xưa. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju về công ty và kể cho ba tên tay chân thân cận nghe về những kẻ lạ mặt vừa tấn công đám lính của mình. Hắn kể ngày xưa có 10 giáo sĩ hoạt động dưới trướng của chủ tịch Choi. Sau khi phế bỏ được ông chủ tịch, hắn cùng đồng bọn đã hạ sát những tên giáo sĩ này. Nhưng vẫn còn sót lại hai cao thủ điêu luyện. Hai tên này là cánh tay phải và tay trái của chủ tịch Choi. Rất có thể kẻ cắt đứt gân chân của lũ thuộc hạ chính là một trong hai giáo sĩ ở ẩn này. Lúc này chủ tịch Choi cùng tài xế Ô và hai ông chú đang ngồi bàn luận kế sách để chống lại tên Kim Mi-yeong-ju. Họ điều tra lý lịch ba tên thuộc hạ thân cận của tên Kim Mi-yeong-ju rồi chia việc cho mỗi người đối phó một thằng. Ông chú Hwang Giang-jun hỏi chủ tịch Choi là nên làm gì với số tiền đang cất trong nhà sách. Chủ tịch Choi nói cần rời đi chỗ khác vì đã bị bọn chúng phát hiện. Ông chú nói nên giao cho ba đứa trẻ làm việc này bởi bọn chúng rất lợi hại. Ba đứa chỉ dùng tay không mà hạ đo ván 30 tên côn đồ. Chủ tịch Choi cũng đồng ý giao nhiệm vụ chuyển tiền này cho ba người Jeon-u. Khi cả ba đang dùng bữa ăn do mẹ của Jeon-u nấu thì đứa cháu gái cha Hyun-ju nhận được tin nhắn của chủ tịch Choi. Ông kêu khuya ngày mốt mấy đứa hãy đến nhà sách lấy hết tiền đi chỗ khác. Khuya hôm đó cả ba chuẩn bị hành trang lên hai chiếc xe cùng nhiều hộp giấy để đến nhà sách làm nhiệm vụ. Khi đến nhà sách cả ba tiến vào bên trong thì ở phía sau tên thuộc hạ Giang do cầm dao bám theo. Lúc này cha Hyun-ju đang lấy tất cả tiền bỏ vào thùng giấy, còn Jeon-u và Ujin vào nhà kho lấy xe đẩy. Trong lúc xem camera giám sát, cha Hyun-ju phát hiện có kẻ rình mò bên ngoài. Anh phát hiện tên đầu gấu Im Beom đang lẻn vào nhà kho. Cô gái vội vã chạy về phía nhà kho thì bị tên Giang do đánh mạnh từ phía sau khiến cô ngã quỵ. Cha Hyun-ju cố dùng thiết bị để trích điện tên này thì bị hắn túm lấy rồi trích điện bất tỉnh. Tên đầu gấu Im Beom vào nhà kho rồi chiến đấu với Jeon-u và anh bạn Ujin. Tên này đã từng đánh bại được Jeon-u.
Nhưng bây giờ một mình hắn phải đấu với hai võ sĩ trẻ tài năng. Sau một hồi giằng co cả hai cũng quật ngã được tên đầu gấu này. Jeon-u ra sức nện liên tiếp vào hắn ta. Đến lúc hắn sắp nát như tương thì Ujin ngăn Jeon-u lại. Sau đó cả hai dùng dây rút để trói tên đầu gấu này lại. Bên này cha Hyun-ju bị tên Giang Do bế đi. Cô gái tỉnh dậy cắn mạnh vào lưng hắn ta một phát khiến tên Giang Do đau điếng rồi thả cha Hyun-ju xuống đất. Sau đó cô gái bỏ chạy rồi lấy con dao dưới chân mình lên dây cót sẵn sàng chiến đấu. Cô dùng dùi cui mạnh dạn đương đầu tên Giang Do. Tên Giang Do này tưởng hổ báo thế nào nhưng lại đánh không lại một cô gái trẻ thân hình mảnh mai. Hắn bị cha Hyun-ju quật ngã trong 1 phút 30 giây. Sau đó cha Hyun-ju lấy chìa khóa để tháo khóa tay của mình rồi khóa tên Giang Do này lại. Sau khi tập hợp cả ba lấy xe đẩy vào lại nhà sách để chuyển tiền đi. Lúc này cha Hyun-ju phát hiện tên Giang Do đã tháo khóa bỏ chạy. Ở bên ngoài tên này gọi điện thông báo cho ông giám đốc. Kim Mi-yeong-ju đang xem các em sinh tươi múa. Ông báo rằng mình đã bị thương rất nặng và cần được đi bệnh viện. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju nói tự lo đi. Hãy lo mà gọi đồng bọn đến xử ba đứa kia ngay. Thế là cả đám côn đồ đông đúc đến nhà sách để chi viện cho tên Giang Do. Ba người Jeon-u lúc này gấp rút chất tiền vào thùng giấy rồi đẩy ra xe hơi. Lúc đã chất đầy nóc chiếc xe thì cha Hyun-ju nói còn một két sắt chứa cả tỷ bạc trên lầu. Cô gái cùng Ujin lên lầu để lấy. Cả hai nhanh tay chất tiền vàng vào hai cái túi rồi chạy ra ngoài. Nhưng lúc này đám côn đồ đã kéo đến và chặn đầu hai chiếc xe của họ. Ba người lái hai chiếc xe bỏ chạy. Tên Giang Do và đồng bọn đuổi theo sát nút. Trên đường đi tên Giang Do liên tiếp đụng vào xe của cha Hyun-ju. Nhưng chiếc siêu xe của cha Hyun-ju lại lợi hại hơn. Cô tạt ngang xe hắn ta một phát rồi vô hiệu hóa được chiếc xe của tên Giang Do. Sau đó hắn đã lên xe của đồng bọn để dí theo. Lúc vào một hầm chui xe của Jeon-u chạy đầu tiên còn xe của cha Hyun-ju yểm hộ phía sau không cho xe của đám côn đồ tiến lên. Khi bọn chúng vượt lên cô gái tăng tốc tông mạnh vào chiếc xe của đám côn đồ rồi tiếp tục đạp ga lật ngã được xe của bọn chúng. Nhưng lúc này chiếc xe của cha Hyun-ju cũng sức cùng lực kiệt rồi ngỏm củ tỏi. Thấy thế cả hai liền ôm túi xách chứa tiền và vàng bỏ chạy. Jeon-u thấy vậy liền bê những thùng tiền bỏ xuống đất để có chỗ cho hai người bạn mình ngồi. Ujin và cha Hyun-ju bị đám côn đồ dí theo sát nút. Cả hai thấy không thể bê nổi túi vàng và tiền nặng trịch này nữa nên đã vứt hai túi xách tiền vàng xuống đất để chạy cho nhanh hơn. Cả hai chạy đến xe của Jeon-u đang đợi sẵn rồi lên xe nhấn ga bỏ chạy khỏi đám côn đồ đang đuổi theo. Ông chú Hwang Giang-dung lúc này thông báo cho chủ tịch Choi biết là bọn trẻ đã bị tấn công và làm mất số tiền trong kết sắt. Nghe vậy chủ tịch Choi liền hỏi chúng có bị thương gì không. Cả ba người Jeon-u ôm tiền về nhà của chủ tịch Choi. Lúc gặp chủ tịch Choi cha Hyun-ju liền xin lỗi vì đã làm mất số tiền trong kết sắt. Nhưng chủ tịch Choi chỉ quan tâm liệu con bé có bị thương không thôi. Sự quan tâm này khiến cha Hyun-ju vô cùng cảm động. Bên này tên đầu gấu Im Beom đã tỉnh dậy. Hắn dùng sức xé đứt dây trói rồi trốn khỏi nhà kho rồi ngồi taxi đến bệnh viện riêng của tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju để điều trị. Ông chú đẹp trai Du Yang bám theo và biết được địa điểm cái bệnh viện này. Tên đầu gấu Im Beom bị thủng màng nhĩ một bên tai. Tên giám đốc Kim Mi-yeong-ju ra lệnh cho tên Kim Jun-min tìm địa chỉ ông chủ nhà sách để lần ra nơi ở của chủ tịch Choi. Lúc này chủ tịch Choi đang nói chuyện riêng với Jeon-u. Ông cảm ơn Jeon-u và Ujin vì từ hồi có hai đứa mà đứa cháu gái của ông tươi hơn thấy rõ. Ông nói ông đã xóa nợ cho Jeon-u rồi nên cậu không cần làm việc cho ông để trả số tiền 100 triệu won nữa. Đây được xem là số tiền thưởng vì Jeon-u đã giúp ông vận chuyển an toàn số tiền từ nhà sách về đây. Chủ tịch Choi còn hứa sẽ đầu tư cho mẹ của Jeon-u một cửa hàng cà phê hoành tráng lệ. Jeon-u nói anh muốn giúp chủ tịch Choi hạ gục tên Kim Mi-yeong-ju đến cùng. Ông chủ tịch nói không cần đâu nhưng Jeon-u nói muốn làm để trả ơn ông. Ông chú Hwang Giang-dung lúc này đang chiêu đãi ba thanh niên trẻ một bữa tiệc sushi do chính tay ông chế biến tại chỗ. Ông chú đẹp trai Du Yang cũng đã đến đây. Ông chú đẹp trai nói với hai võ sĩ trẻ phải chuẩn bị sẵn tinh thần nếu đồng ý tham gia vụ này. Bởi lỡ dính tiền án thì cả hai sẽ không được lên võ đài nữa đâu. Nhưng Jeon-u và Ujin vẫn quyết tâm tham gia chiến dịch này đến cùng. Tất cả mọi người đều nói rằng họ không sợ phải đi chầu Diêm Vương và sẽ cùng nhau chiến đấu. Ông chú Hwang Giang-dung nói tối nay chúng ta sẽ bắt đầu tấn công. Jeon-u và Ujin được ông chú Hwang Giang-dung hướng dẫn cách dùng dao nhật để hạ gục đối thủ. Ông rèn luyện cho hai cậu nhóc tinh thần chiến đấu của một dao sĩ. Còn ông chú đẹp trai Du Yang thì chọn cho cha Hyun-ju một chiếc mô tô xịn để cô nhóc cùng ông đi tấn công. Sau đó cô được ông chú rèn luyện cách vừa chạy xe vừa dùng gậy quật ngã đối thủ. Lúc này ông chú đẹp trai Du Yang đang phục kích dưới tầng hầm gửi xe còn cha Hyun-ju ở trên quan sát. Khi tên Kim Jun-min lái xe đến cô gái liền thông báo cho ông chú đẹp trai biết. Ông chú Du Yang lái xe mô tô rồi dùng gậy quẹt ngang cái yết hầu của tên này khiến hắn ngã quỵ. Sau đó đám thuộc hạ lái xe tông thẳng vào mô tô của ông chú Du Yang rồi nện liên tiếp vào người ông chú đẹp trai. Đúng lúc này cha Hyun-ju lái xe chạy đến rồi dùng gậy đánh gục được từng thằng côn đồ để giải cứu cho ông chú đẹp trai. Ở một nhánh tấn công khác, ông chú Hwang Giang-dung cùng hai chàng võ sĩ đã lẻn vào bệnh viện riêng của tên Kim Mi-yeong-ju. Lúc này ông chú thấy tên Giang Do đang vào thang máy để lên bên trên. Cả ba người lập tức đi thang bộ đuổi theo.
Lúc tên này ra khỏi thang máy, ông chú đâm hắn một phát rồi áp tải tên Giang Do đi xuống cầu thang. Một tên côn đồ đuổi theo thì bị Jeon U và Ujin đánh gục. Tên Giang Do tranh thủ bỏ chạy thì bị ông chú Hoang Giang Dung ném xuống cầu thang rồi nện hắn một đòn nằm bất tỉnh. Sau đó ông chú nhắn tin cho chủ tịch Choi biết. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cả ba áp giải tên Giang Do đến một căn nhà bỏ hoang của ông chú đẹp trai Du Yang. Ông chú Hoang Giang Dung kêu Jeon U và Ujin đi chuẩn bị một xô nước muối. Còn hai ông chú ở đây trói tên Giang Do này lại. Chủ tịch Choi điện thoại thông báo là ông muốn dạy dỗ tên này một tí và hãy để ba đứa trẻ được chứng kiến màn dạy dỗ này. Cả ba đem xô nước muối đến. Ông chú nói với cha Hyun Ju là chủ tịch muốn cô bé ở lại để xem màn dạy dỗ này. Sau đó hai ông chú thực hiện màn tra tấn tên Giang Do. Ông chú đẹp trai dùng máy bảo xoáy nhẹ vào đùi tên này. Sau đó ông chú Hoang Giang Dung lấy nước muối xoa nhẹ lên chỗ vừa bảo. Thế nhưng tên Giang Do vẫn nhất quyết không chịu khai bất cứ thứ gì. Hai ông chú tiếp tục làm điều tương tự với bắp đùi thứ hai của tên Giang Do. Cha Hyun Ju nhìn thấy không chịu nổi phải bỏ chạy ra ngoài để ói. Lúc này chủ tịch Choi đã đến nơi. Cha Hyun Ju hỏi sao ông lại muốn cháu xem cảnh này. Chủ tịch Choi nói rằng ông không chắc mình sẽ còn sống sót sau cuộc chiến này. Thế nên ông muốn huấn luyện cả ba một bài học về chiến thuật tâm lý. Nghe vậy cha Hyun Ju liền bỏ đi. Chủ tịch Choi đến nói chuyện với tên Giang Do. Ông bắt đầu dùng chiến thuật tâm lý để thuần phục tên Giang Do kia. Chủ tịch Choi nói rằng trong ba kẻ thuộc hạ trung thành thì Giang Do là người hiểu rõ tên Kim Mi Yeong Ju nhất. Tên Kim Mi Yeong Ju kia là một gã ác độc và tàn nhẫn. Hắn biết cách để thao túng thuộc hạ trung thành tuyệt đối với hắn. Nhưng trong mắt hắn cậu chẳng là cái gì cả. Nếu cậu làm sai hắn sẽ hạ sát cậu ngay. Chủ tịch Choi nói bây giờ mình chỉ cần chụp tấm hình của cậu rồi gửi cho tên Kim Mi Yeong Ju thì hắn ta sẽ tin là cậu đã khai ra mọi thứ. Chắc chắn hắn sẽ tìm mọi cách để thủ tiêu cậu ngay. Tên Giang Do nghe xong vô cùng kích động. Chủ tịch Choi đánh hắn một phát. Ông hứa nếu hắn chịu khai ra mọi chuyện thì ông sẽ đưa hắn an toàn đến một đất nước khác với một số tiền để sống an nhàn cả đời. Tên Giang Do nghe những lời của chủ tịch Choi nói cũng bị thuần phục. Rồi sau đó hắn bắt đầu nói ra những gì mình biết. Hắn nói hắn đã làm cho tên Kim Mi Yeong Ju được 5 năm. Nhiệm vụ của hắn là đảm bảo những việc làm phi pháp của Kim Mi Yeong Ju không đến được tai của cảnh sát. Hắn ta nói hắn ta đã bắt và quay phim lại cảnh lột đồ của cậu cả nhà tập đoàn Corporation. Hắn còn dùng đoạn video đó để bắt ép cậu cả đồng ý cho Kim Mi Yeong Ju xây dựng một sòng bạc trong khách sạn 40 tầng của họ. Tên Giang Do nói rằng hắn đã từng quay được 50 cái video tương tự như này. Tất cả những video này đều được lưu trữ trong một ổ cứng được cất giấu trong két sắt tại nhà của tên giám đốc Kim Mi Yeong Ju. Két sắt này có chức năng tự tiêu hủy từ xa. Nếu tên Kim Mi Yeong Ju kích hoạt lệnh hủy trên điện thoại của hắn thì chiếc két sắt sẽ nổ tung. Chiếc ổ cứng này nếu rơi vào tay cảnh sát thì Kim Mi Yeong Ju xem như tiêu đời. Nhưng đó cũng là vũ khí để hắn thâu tóm kẻ thù. Chủ tịch Choi nói rằng ông sẽ đưa tên Giang Do đến một bệnh viện để cấp cứu. Sau đó ông sẽ sắp xếp hộ chiếu và vé máy bay cho hắn ta trốn ra nước ngoài. Sau đó ông chú đẹp trai tịch thu điện thoại của hắn ta. Chủ tịch Choi hỏi thêm là tên Kim Mi Yeong Ju giấu vàng ở đâu. Tên Giang Do nói chỉ có tên đầu gấu Im Beong biết. Tên này trung thành với Kim Mi Yeong Ju một cách tuyệt đối. Bên này tên giám đốc Kim Mi Yeong Ju đến gặp cậu cả nhà tài phiệt con trai của chủ tịch tập đoàn Corporation. Cậu này đang nói chuyện với người anh cảnh sát của mình. Kim Mi Yeong Ju giật lấy điện thoại rồi nói với anh cảnh sát rằng có một người đàn ông lái mô tô đã xử đẹp một đàn em của hắn. Hắn kêu anh cảnh sát hãy tìm ra địa điểm ẩn náu của người đàn ông này. Kim Mi Yeong Ju đọc biển số xe cho anh cảnh sát và cho anh ta 5 tiếng để tìm ra người đàn ông lái mô tô kia. Nếu không thì đoạn video trần như nhộng của cậu cả Hong sẽ được phát tán trên mạng. Sau đó tên Kim Mi Yeong Ju tịch thu luôn điện thoại của cậu cả nhà tài phiệt này. Hai ông chú lái xe hơi chở Jeon U và Ujin về nhà. Trên xe hai ông chú giải thích lý do vì sao tên Kim Mi Yeong Ju muốn mở một sòng bạc trong khách sạn của tập đoàn Corporation. Hắn ta muốn mượn danh nghĩa của nhà tài phiệt này để mở một sòng bạc hợp pháp. Sau đó kết nối sòng bạc với công ty cho vay của hắn. Càng nhiều người đánh bạc thì lại càng có nhiều người vay tiền. Và hắn ta ngẫu nhiên sẽ hốt bạc. Ujin thắc mắc rằng sòng bạc chỉ dành cho người nước ngoài thì làm sao hắn làm được việc này. Ông chú liền trả lời tên Kim Mi Yeong Ju là một người không bao giờ tuân thủ pháp luật. Lúc này chủ tịch Choi đang nói chuyện với đứa cháu gái cha Hyun Ju trên một chiếc xe khác. Chủ tịch kể ngày xưa tên Kim Mi Yeong Ju đã cướp của ông 20 tỷ won. Chủ tịch hứa sau khi phi vụ thành công và nếu hết dịch Covid thì ông sẽ đưa cháu gái đến Rome để tận hưởng cuộc sống. Ông nói ông sẽ cho hai cậu vệ sĩ cùng đi sang Italia để du ngoạn. Hai ông cháu cùng trò chuyện rất vui vẻ rồi còn móc ngoéo hứa hẹn với nhau nữa. Sau đó chủ tịch Choi rủ tất cả qua nhà ông để ăn mừng. Anh cảnh sát quay về văn phòng ra sức căng mắt ra để quan sát những chiếc camera an ninh. Anh muốn tìm ra danh tính của người đàn ông cưỡi chiếc mô tô kia. Ở nhà chủ tịch Choi mọi người xác định việc tìm ra ổ cứng đang cất giấu của tên Kim Mi Yeong Ju là mấu chốt để hạ gục được hắn ta. Lúc này mọi người khá lạc quan với những gì đã làm được. Cả đám cùng nhau nâng ly chúc mừng cho chiến thắng vừa rồi. Tất cả đều uống rượu hăng say. Chỉ một mình Jeon U là dùng nước ngọt. Sau khi chè chén no say hai ông chú ngồi tâm sự với nhau.
Ông chú đẹp trai bây giờ mới kể là 2 tháng nữa mình sẽ được làm cha. Ông chú Hoang Giang Dung trách là sao không cho mình biết trước. Sau đó ông đưa cho ông chú Du Yang một ít tiền rồi kêu mua đồ tẩm bổ cho vợ đi. Ông chú đẹp trai Du Yang sau đó lên taxi rồi về nhà với vợ của mình. Cậu cả nhà tài phiệt lúc này ra sức hối thúc người anh cảnh sát nhanh chóng tìm ra tung tích của người đàn ông lái chiếc mô tô kia. Nếu không đoạn video của hắn sẽ được phát tán trên mạng. Anh cảnh sát sau nhiều giờ căng mắt ra cũng phát hiện 2 chiếc mô tô cần tìm. Anh ta thấy 2 chiếc xe chạy vào một ngôi nhà. Anh ghi lại địa chỉ rồi gọi điện báo cho tên Kim Mi Yeong-ju. Tên Kim Mi Yeong-ju sau khi biết được thông tin thì huy động toàn bộ đàn em đến ngôi nhà kia để điều tra. Khi vào nhà lục soát thì thấy được bức hình của ông chú đẹp trai cùng vợ của mình. Sau đó tên Kim Mi Yeong-ju thấy những vết tròn trên mặt đất nên biết được là chủ tịch Choi giờ đã chống nặng rồi. Thế rồi hắn nhìn thấy một số muối. Hắn ta biết rằng tên Giang Do đã khai ra gì đó. Đám thuộc hạ sau đó tìm được tờ căn cước photo của ông chú đẹp trai Du Yang. Thế là cả bọn kéo đến nhà của ông chú này. Lúc hai vợ chồng đang ngủ thì nghe tiếng gõ cửa. Bà vợ bầu bước ra thì có người nói rằng hàng xóm tầng dưới. Bà vợ định mở cửa thì ông chú bước ra rồi nhìn qua khe cửa. Ông chú biết được là bọn côn đồ đã tới. Ông chú dẫn vợ mình vào nhà định nhảy xuống đất nhưng bà vợ đang có bầu nên không thể nhảy được. Ông chú dặn vợ mình hãy gọi cảnh sát, sau đó ôm hôn vợ và đứa con trong bụng. Ông chú Du Yang dùng tất cả mọi thứ để chèn cánh cửa lại. Đám côn đồ đập bể cửa kính tiến vào. Ông chú phóng dao hạ gục được vài tên nhưng rồi cũng bị chúng đánh gục. Sau đó ông bị đánh mạnh vào đầu. Bà vợ ngồi một bên thấy chồng như vậy thì khóc lóc thảm thiết. Tên giám đốc Kim Mi Yeong-ju tiến vào bên trong. Hắn nói với ông chú là sẽ để vợ anh được sống nếu anh chịu khai ra ông chú Hoang Giang Dung kia đang ở đâu. Ông chú Du Yang bất lực nhìn vợ mình rồi cũng phải khai ra thông tin mà hắn cần. Ở nhà chủ tịch Choi lúc này mọi người đang dùng bữa ăn do mẹ của Jeon-u nấu. Chủ tịch Choi yêu cầu Jeon-u cùng cha Hyun-ju lái xe chở mẹ của Jeon-u đến trại trẻ mồ côi của ông để làm việc. Bà mẹ đồng ý rồi thu dọn hành lý. Ông chú Hoang Giang Dung về cửa hàng sushi của mình. Anh nhân viên trông coi cửa hàng đã bị xử lý. Ông chú mặc đồ đầu bếp vào thì thấy tên Kim Mi Yeong-ju đang đứng đợi sẵn. Ông chú hỏi sao mày tìm được tao? Tên Kim Mi Yeong-ju nói ông chú Du Yang đã chỉ. Ông chú Hoang Giang Dung hỏi mày đã sát hại cả hai vợ chồng anh ta rồi hả? Tên Kim Mi Yeong-ju cười gật đầu. Ông chú Hoang Giang Dung lao vào chiến đấu với tên Kim Mi Yeong-ju. Không ngờ ông lại bị mũi dao dưới giày của hắn ta đâm vào hai chân. Ông chú phản công đâm được hắn ta một phát. Nhưng không ngờ tên này có mang áo giáp sắt. Sau đó hắn ta đâm ông chú ngã gục. Ông chú Hoang Giang Dung lấy một con dao dài 1 mét để chiến đấu với hắn. Lúc sắp xuyên thủng qua được áo giáp sắt của hắn ta thì tên Kim Mi Yeong-ju phản đòn. Rồi hắn dùng con dao dài 1 mét giải quyết ông chú Hoang Giang Dung tại chỗ. Sau đó hắn ra lệnh cho tất cả đàn em tiến đến nhà của chủ tịch Choi. Một tên phi vào nhà mở khóa để đám côn đồ tiến vào. Lúc này Ujin phát hiện những kẻ đột nhập liền thông báo cho chủ tịch Choi biết. Chủ tịch Choi kêu anh hãy xuống tầng hầm. Sau đó Ujin một mình chống cự để chủ tịch Choi tiến xuống tầng hầm. Ujin quyết liệt chống trả nhưng do đám du côn quá đông nên không ngăn được chúng. Lũ côn đồ bắt đầu tiến xuống căn hầm. Chủ tịch Choi xuống tầng hầm liền mở kết sắt chứa toàn vàng của mình để lấy một khẩu súng. Ông nạp đạn rồi bỏ vài viên vào túi. Ông bắn được vài tên rồi tiếp tục nạp đạn. Bên trên Ujin đang bị một tên khống chế và đâm nhiều nhát vào bụng. Tên đầu gấu Im Beom tiến đến quật ngã ông chủ tịch Choi. Sau đó tên Kim Mi Yeong-ju đi vào để nói chuyện với chủ tịch Choi. Hắn nhìn số tiền trong kết sắt rồi nhẹ nhàng giải quyết chủ tịch Choi. Sau đó hắn lấy toàn bộ số tiền vàng trong kết sắt rồi thiêu rụi căn nhà. Jeon-u và cha Hyun-ju về thì thấy căn nhà đang bị thiêu rụi. Jeon-u vào nhà bế người anh Ujin ra ngoài. Cha Hyun-ju tiến xuống tầng hầm thì thấy chủ tịch Choi đã không qua khỏi. Cô ôm người ông của mình rồi bật khóc nức nở. Jeon-u thấy vậy đành phải kéo cha Hyun-ju ra ngoài vì lửa mỗi lúc càng bốc lên cao. Ujin được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Anh bị mất máu rất nhiều. Nhưng do đang Covid nên bệnh viện thiếu máu trầm trọng. Sau đó Jeon-u vào để hiến máu cứu người anh Ujin. Cô y tá nói rằng lượng máu vẫn chưa đủ để cứu người và không thể rút thêm từ Jeon-u được nữa. Nhưng Jeon-u ra sức van xin và nói mình là một võ sĩ quyền Anh nên rất khỏe. Cha Hyun-ju bên ngoài bật khóc nức nở khi nhớ về chủ tịch Choi. Cô tự trách mình đã khơi mào mọi chuyện nên mới ra nông nổi này. Jeon-u hiến máu xong tiến ra ngoài thì không còn thấy cha Hyun-ju đâu nữa. Jeon-u chạy đi tìm và gọi điện nhưng cha Hyun-ju không bắt máy. Bác sĩ thông báo ca phẫu thuật thành công và Ujin đã được cứu sống. Jeon-u bật khóc nức nở rồi cảm ơn bác sĩ. Một cảnh tượng quá bi thảm. Tất cả những người tốt và trượng nghĩa đều đã biến mất. Nhưng các bạn đừng rời đi nhé. Bởi còn một màn báo thù cực chất ở phía sau nữa. Lúc này Jeon-u và anh bạn Ujin đang sống tại một vùng quê vắng vẻ. Cả hai ra sức tập luyện để nâng cao sức khỏe và kỹ năng chiến đấu. Hết chạy bộ rồi về nhà tập tạ. Cả hai thi hành kỷ luật trong quân đội nên giờ đây thân hình ai cũng rắn chắc. Kèm theo cơ bụng 6 múi chuẩn lực sĩ. Cả hai hiện tại đang sống cùng tài xế ô.
Tài xế O khi thấy hai chàng võ sĩ ra sức luyện tập để báo thù liền gọi hai người vào để can ngăn. Jeon-u nói rằng anh tin mình và Ujin có thể chiến thắng tên Kim Mi-yeong-ju kia. Tài xế O nói hai ông chú là một giao sĩ lão làng mà còn phải đi chầu Diêm Vương thì hai cháu làm sao mà thắng được. Jeon-u nói rằng anh sẽ làm theo hướng dẫn của chủ tịch Choi. Jeon-u nói anh sẽ tập hợp những người đã từng bị tên Kim Mi-yeong-ju hãm hại để đánh bại hắn. Tài xế O chốt lại một câu là ông không cho phép. Sau đó tài xế O đến viếng mộ của chủ tịch Choi. Ông thấy một bức thư được treo ở đó. Hóa ra là của đứa cháu gái cha Hyun-ju. Cô bé nói mình đã đến Rome bằng số tiền nhỏ mà chủ tịch Choi đã cho. Cô bé nói nếu còn ở lại đây thì mình sẽ nhớ chủ tịch cho lắm. Vì đi đâu cô cũng nghĩ về người ông của mình. Cha Hyun-ju nói cô rất quý tài xế O và xin lỗi ông vì ra đi mà không một lời từ biệt. Tài xế O về nhà liền gọi Jeon-u và Ujin ra bên ngoài. Sau đó ông giao cho cả hai một vali tiền. Ông nói đây là quỹ khẩn cấp cuối cùng của chủ tịch Choi. Ông đã chuẩn bị sẵn chỗ ở cho hai người ở Seoul và dặn hai chàng trai hãy thật cẩn thận. Cả hai cúi đầu cảm ơn tài xế O và hứa là sẽ giành chiến thắng. Jeon-u và Ujin mang vali tiền để đến Seoul. Sau đó cả hai tìm đến nơi mà tài xế O chỉ để xin tá túc. Hóa ra đây là nhà cô cháu gái của tài xế O. Cô đề ra rất nhiều nội quy cho hai chàng trai khi ở căn nhà này. Jeon-u và Ujin bàn bạc để tìm ra đồng minh giúp đỡ hai người thực hiện kế hoạch báo thù. Cả hai được tài xế O giao cho một chiếc xe hơi. Hai chàng trai lái xe đến gặp tay cho vay nặng lãi từng là sếp cũ của Ujin. Vì tên này từng bị công ty vốn nụ cười lừa một số tiền lớn. Ujin ra sức kêu gọi tên này gia nhập vào hội cùng anh và Jeon-u để xóa sổ đám người của công ty vốn nụ cười. Tên này nói mình không tham gia vì có thể sẽ phải đi chầu trời. Với hắn tiền có thể kiếm lại được chứ mạng sống thì chỉ có một. Thế nên hắn chẳng dạy gì mà dây vào tập đoàn lừa đảo kia. Jeon-u và Ujin tiếp tục tìm đến anh giám đốc công ty vệ sĩ. Người ngày xưa đã giới thiệu cả hai đến gặp chủ tịch Choi. Anh này cũng mới vừa bị đám côn đồ của công ty vốn nụ cười đến đập phá để đòi nợ. Một dòng chữ nhỏ được cài cắm trong hợp đồng để gài bẫy anh ta. Cả hai nói công ty này của tên Kim Mi-yeong-ju. Sau đó họ cũng thông báo chủ tịch Choi vừa bị tên này hãm hại. Tên này cũng ám sát luôn hai ông chú giao sĩ. Anh giám đốc này nghe tin thì khóc lớn vì chủ tịch Choi cũng là một ân nhân của cuộc đời anh. Jeon-u và Ujin tiếp tục đến gặp mặt tên côn đồ Jang Jae-mi-yeong ngày xưa. Cả hai tra hỏi tên này về tình hình hiện tại của công ty vốn nụ cười. Sau đó thì biết rằng tên Kim Jung-min từng bị ông chú đẹp trai sờ gáy vẫn còn sống. Jeon-u hỏi rằng sòng bạc của tên Kim Mi-yeong-ju đã mở cửa chưa. Tên Jang Jae-mi-yeong nói rằng chưa vì Kim Mi-yeong-ju vẫn đang tranh chấp hợp đồng với tập đoàn Corporation. Thế nên nhà tài phiệt này vẫn chưa cho phép mở cửa sòng bạc trong khách sạn của nhà mình. Sau đó Ujin đã chụp một bức ảnh của tên Jang Jae-mi-yeong và nói hắn hãy giữ bí mật. Nếu không anh sẽ gửi bức hình này đến sếp hắn là tên Kim Jung-min. Sau đó Jeon-u hỏi có cách nào để tìm được số điện thoại của người thừa kế tập đoàn Corporation không. Tên Jang Jae-mi-yeong nói rằng hắn không thể biết được. Cả hai lên mạng tìm thông tin về cậu con cả nhà tại phía kia. Sau đó thì biết được anh này tên là Hong Min Beom. Lúc này cháu gái tài xế O chạy về và nói cả hai đừng dùng lén máy tính của mình. Thay vào đó hai người hãy ra phòng net mà xài. Ujin nói chỉ xài lần này thôi. Sau đó cả hai truy cập vào Instagram của cậu ấm Hong Min Beom rồi bấm vào Messenger để gửi một tin nhắn. Cậu cả nhà tài phiệt Hong Min Beom lúc này đang cúi đầu đến gặp tên Kim Mi-yeong-ju. Tên này đánh cậu ấm Min Beom một trận vì không dàn xếp ổn thỏa hợp đồng xây dựng sòng bạc của hắn ta. Cậu ấm nói rằng ba mình chưa đồng ý hợp đồng đó. Tên Kim Mi-yeong-ju lôi cậu ta ra bên ngoài rồi định ném xuống đất. Kim Mi-yeong-ju nói rằng hãy sửa hợp đồng theo ý hắn, nếu không hắn sẽ đăng đoạn video của Hong Min Beom lên mạng rồi tiễn cậu ta đi chầu Diêm Vương. Cậu cả nhà họ Hong người thừa kế tập đoàn Corporation bước vào xe rồi bật khóc nức nở. Bất ngờ cậu nhận được tin nhắn với nội dung là bọn tôi có thể giúp anh loại bỏ được tên Kim Mi-yeong-ju. Bọn tôi biết ổ cứng chứa đoạn video đó đang ở đâu. Cậu giám đốc Hong đưa tin nhắn cho người anh cảnh sát xem. Anh cảnh sát Kang Jong nói rằng Min Beom nên gặp người nhắn tin nhắn này. Sau đó cả hai hẹn Jeon-u và Ujin đến một quán rượu. Hai anh này vốn có sở thích dùng rượu để chào hỏi nhau nên ép hai chàng trai trẻ cùng uống. Ujin nói mình bị đám côn đồ của tên Kim Mi-yeong-ju đâm rách lá gan nên không uống được. Jeon-u cũng nói mình không biết uống rượu. Anh cảnh sát ra sức ép Jeon-u phải uống. Do không thể bỏ qua cơ hội quý giá này nên Jeon-u đành phải nhậu cùng anh cảnh sát và tên giám đốc Hong kia. Không ngờ Jeon-u lại là người có tử lượng cao bẩm sinh. Anh cảnh sát Kang Jong liên tục rót, Jeon-u cũng liên tục uống. Uống xong thì mặt lại tỉnh roi rói. Khi anh cảnh sát và giám đốc Hong đã ngà ngà say thì Jeon-u lại vẫn tỉnh như trâu uống nước. Rốt cuộc thì rượu vào lời ra. Lúc này cậu ấm Hong bật khóc nức nở kể cho Jeon-u nghe về những ấm ức và nhục hình mà mình phải chịu đựng. Cậu kể bị tên Kim Mi-yeong-ju dùng video nóng để khống chế. Sau đó anh còn gọi Jeon-u là người nhà. Sáng hôm sau giám đốc Hong và anh cảnh sát Kang Jong thức dậy. Jeon-u nói rằng tối qua anh đã dẫn mình và Ujin về căn nhà này. Cả bốn người sau đó cùng quây quần ăn mì gói mà hai chàng trai trẻ đã nấu sẵn.
Sau đó Jeon-woo và Woo-jin đến tòa nhà của tập đoàn Corporation để gặp gỡ và bàn kế hoạch đối phó tên Kim Mi-yeong-gil. Mọi người bày ra kế hoạch xâm nhập vào điện thoại của tên Kim Mi-yeong-gil. Sau đó sẽ kích hoạt mở kết sắt rồi thiêu rụi ổ cứng bí mật của hắn ta. Cô trưởng phòng tội phạm công nghệ nói có hai cách để làm việc này. Một là dụ tên Kim Mi-yeong-gil kết nối vào Wi-Fi của tòa nhà rồi xâm nhập vào điện thoại của hắn. Hai là kêu tên Kim Mi-yeong-gil quét mã QR phòng Covid-19 khi vào tòa nhà. Khi hắn dùng điện thoại để quét mã chúng ta có thể xâm nhập rồi điều khiển điện thoại của hắn ta. Giám đốc Hong hỏi nếu tên Kim Mi-yeong-gil phát giác được mọi chuyện thì sao? Anh này vốn rất sợ tên Kim Mi-yeong-gil nên vô cùng lo lắng. Sau đó người anh cảnh sát đã nói chuyện riêng để trấn an anh. Mọi người bắt đầu set up máy quay và tất cả các thiết bị nghe nhìn hiện đại. Bên này tên Kim Mi-yeong-gil tiến vào tòa nhà để thực hiện buổi ký kết hợp đồng với giám đốc Hong. Lúc vào cửa hắn được anh bảo vệ yêu cầu phải quét mã QR để phòng Covid-19. Tên Kim Mi-yeong-gil cũng dùng điện thoại của mình để quét mã. Nhưng cô hacker không tìm được một ứng dụng bảo mật nào trong điện thoại của hắn. Anh cảnh sát Kang Jong và hai chàng trai trẻ bắt đầu hoang mang. Tên Kim Mi-yeong-gil tiến vào phòng và bắt tay với giám đốc Hong. Cậu ấm này khi nhìn thấy Kim Mi-yeong-gil thì hồn vía đã lên 9 tầng mây. Lúc đang buồn bã thì một người trong đội cảnh sát phát hiện tên Kim Mi-yeong-gil dùng tới 2 chiếc điện thoại. Lúc quét mã QR là một điện thoại khác. Cô hacker nói giờ họ cần dụ hắn kết nối Wi-Fi. Anh giám đốc Hong bước vào căn phòng theo dõi. Anh cảnh sát Kang Jong nói cần tìm cách để tên Kim Mi-yeong-gil kết nối vào Wi-Fi. Woo-jin lúc này nói giám đốc Hong cần phải hành động. Hãy yêu cầu tên Kim Mi-yeong-gil xóa đoạn video trước khi hợp đồng được ký kết. Anh giám đốc Hong nói mình không đủ bản lĩnh để làm việc này. Anh nói chỉ cần nhìn thấy mặt tên Kim Mi-yeong-gil kia là tay chân anh đã bủn rủn rồi. Anh cảnh sát ở bên cạnh an ủi cậu em trai hãy cố gắng hết mình. Nếu có việc gì anh sẽ dùng mọi cách để xông ra ngoài bảo vệ. Jeon-woo cũng nói rằng sẽ ra sức bảo vệ anh. Giám đốc Hong dùng hết mọi dũng khí bước ra phòng họp yêu cầu được nói chuyện riêng với tên Kim Mi-yeong-gil. Anh yêu cầu phải xóa đoạn phim trước khi ký hợp đồng. Tên Kim Mi-yeong-gil nói đoạn video đó đang ở nhà và hắn sẽ xóa sau khi hợp đồng được ký kết. Giám đốc Hong nói mày đừng có lừa tao. Sau đó tên Kim Mi-yeong-gil móc điện thoại ra phát đoạn video rồi định xóa nó. Nhưng giám đốc Hong nói mình muốn tự tay làm chuyện đó. Nếu không sẽ không ký hợp đồng. Giám đốc Hong can đảm nói thẳng vào mặt tên Kim Mi-yeong-gil rằng chỉ cần một cuộc điện thoại của anh là ngày mai công ty của hắn sẽ bị kiểm toán và nộp hàng 10 tỷ đồng tiền thuế. Kim Mi-yeong-gil cười đều rồi khen ngợi anh giám đốc Hong. Sau đó hắn đưa điện thoại cho anh ta. Anh giám đốc lấy được điện thoại lập tức truy cập vào Wi-Fi của tòa nhà. Cô hacker thông báo đã tìm ra ứng dụng bảo mật và sẽ tiến hành mở kết sắt. Cô hacker lão làng xâm nhập vào kết sắt và nói cô đã sẵn sàng đốt nó. Anh cảnh sát Kang Jong cũng đồng ý. Thế là chiếc ổ cứng đặt tại nhà của tên Kim Mi-yeong-gil cũng bị thiêu rụi. Anh cảnh sát nói với hai chàng trai trẻ rằng anh sẽ tìm chứng cứ trong điện thoại của Kim Mi-yeong-gil rồi tống hắn vào tù. Giám đốc Hong nói với Jeon-woo rằng anh sẽ tài trợ để Jeon-woo xóa vết sẹo trên mặt. Jeon-woo từ chối và nói rằng nhờ vết sẹo này mà mình đã gặp được nhiều người tuyệt vời và có thêm sức mạnh. Lúc này tên Kim Mi-yeong-gil đang cùng đàn em và đám bồ bịch ăn mừng vì vừa ký kết hợp đồng thành công. Lúc vào nhà thì ngửi thấy mùi khét. Tên Kim Mi-yeong-gil mở kết sắt ra thì thấy chiếc ổ cứng bên trong đã bị thiêu rụi. Hắn tức giận la hét ỏm tỏi. Sau đó hắn lấy một chiếc điện thoại đang cất trong tủ ra rồi gọi cho một người bí ẩn. Tên Kim Mi-yeong-gil nói sẽ gửi chiếc điện thoại đến cho hắn ta nhờ hắn tìm tung tích của một ông già. Hóa ra tên này là một cảnh sát đang làm trong tổ trọng án. Tên này nhận được chiếc điện thoại. Lúc truy cập vào thì thấy số điện thoại của tài xế ô. Đúng lúc này anh cảnh sát trưởng Kang Jong tiến vào. Anh cảnh sát nói với tên này rằng anh đang điều tra một tên trùm cho vay nặng lãi. Anh vừa nhận được danh sách những nạn nhân của tên này. Tên gián điệp này liền gọi điện thông báo cho tên Kim Mi-yeong-gil biết. Tên Kim Mi-yeong-gil nói hắn cần tìm những ai tham gia vào cuộc điều tra này. Sau đó hắn hỏi rằng khi nào sẽ tìm được nơi ở của tài xế ô. Nghe tên gián điệp nói sáng mai sẽ tìm ra tên Kim Mi-yeong-gil hứa sẽ chuyển tiền thưởng cho tên này rồi cúp máy. Đám đàn em của tên Kim Mi-yeong-gil sau khi biết được nơi ở của tài xế ô liền lái xe đi tìm. Bọn chúng dùng vũ lực gặng hỏi khắp nơi. Sau khi đến một cửa hàng gạo, ông chủ nói rằng ông biết người đàn ông này vì ông thường xuyên đến đó để giao gạo. Sau đó đám côn đồ tiến đến nơi ở của tài xế ô. Bên này Jeon-woo và Woo-jin tiếp tục nhờ tên Jang Jae-mi-yeong tìm giúp mình hồ sơ của tên đầu gấu thân cận của Kim Mi-yeong-gil là Im Beom. Tên này yêu cầu trả công cho hắn một tờ lớn thì Jeon-woo móc ra đưa cho hắn 10.000 won. Jeon-woo và Woo-jin muốn điều tra tên đầu gấu này. Chỉ có hắn mới biết được tên Kim Mi-yeong-gil đang cất giấu số vàng đã ăn cắp từ chủ tịch Choi ở đâu. Lúc cả hai đang nói chuyện với cô gái chủ nhà Jamin thì nhận được cuộc gọi của tên đầu gấu Im Beom. Sau đó cả đám thấy bức hình tài xế ô đang bị bắt giữ. Khi cô gái Jamin nghe điện thoại thì tên đầu gấu nói rằng cô hãy đến một trung tâm mua sắm trong vòng 1 giờ nữa. Cô gái Jamin nói cô sẽ tự tay kết thúc cuộc đời hắn ta rồi cúp máy. Cô gái này vốn là một cung thủ lão luyện từng thi đấu ở các giải đấu quốc tế. Cô lấy cung tên để cùng hai chàng trai đi cứu ông của mình. Khi Jeon-woo nói cô không được đi theo thì cô gái liền trổ tài trước mặt hai người.
Sau đó Ujin gọi điện thông báo cho anh giám đốc công ty vệ sĩ để nhờ trợ giúp. Anh này nghe tin thì tự cất bột đang băng trên chiếc tay gãy của mình rồi trang điểm như một sát thủ. Sau đó thì đến gặp ba người Jeon-u. 4 người chia làm 2 cánh tiến vào tòa nhà. Jeon-u và Ujin vào bằng cửa chính. Tên đầu gấu Im Beom ra lệnh cho đàn em phát sát hại 2 chàng võ sĩ trẻ. Jeon-u và Ujin lần lượt hạ gục từng tên Jukon. Đám thuộc hạ nhìn vào uy lực của hai người cũng run bần bật. Jeon-u và Ujin dùng tay không chiến đấu với đám đầu gấu. Cô gái cung thủ hỗ trợ từ bên trên. Một tên cầm đầu chạy lên định xử lý cô gái thì bị anh vệ sĩ ngăn lại. Ở dưới đất Jeon-u sau khi dẹp được đám côn đồ thì chạm trán với tên đầu gấu Im Beom. Jeon-u tiến tới tung một cú đấm khiến hắn ta nằm đo sàn. Ujin chạy lên trên để trợ giúp. Tên cầm đầu lúc này đang chiến đấu với anh vệ sĩ nhưng thấy cô gái cung thủ quá lợi hại nên định bỏ chạy ra ngoài. Anh vệ sĩ chạy tới ngăn hắn ta lại. Lúc bị tên này quật ngã thì may mắn Ujin đến kịp thời để giải cứu. Lúc này cô gái cung thủ cũng không còn mũi tên nào nữa. Ở dưới đất lúc này Jeon-u liên tiếp ra đòn trúng đích khiến tên đầu gấu Im Beom chao đảo. Nhưng sau đó hắn cũng khống chế được Jeon-u. Jeon-u phản đòn rồi đánh tên đầu gấu ngã gục. Lúc này ở bên trên anh bạn Ujin cũng đã xử lý xong tên cầm đầu. Sau đó cả bọn trói 2 tên này lại rồi dùng nhục hình để tra hỏi tên cầm đầu đang giấu tài xế ô ở đâu. Anh vệ sĩ nói rằng anh sẽ đâm vào con chim non của hắn ta nếu không chịu khai. Nghe đến đây tên cầm đầu vô cùng hoảng sợ nên cũng khai ra vị trí giam giữ tài xế ô. Sau đó 4 người bế 2 tên tù binh lên xe. Jeon-u nhờ anh vệ sĩ trông coi tên đầu gấu Im Beom và tra hỏi hắn ta chỗ cất giấu vàng của tên Kim Mi-yeong-ju giúp mình. Sau đó 2 chàng trai cùng cô gái Jamin đi đến trại cá mà tên cầm đầu vừa khai ra để cứu tài xế ô. Jeon-u gọi điện thông báo cho anh cảnh sát Kang Jong để thông báo nơi giam giữ tài xế ô. Anh cảnh sát liền gọi tên nhân viên gián điệp đến. Anh nói với hắn ta rằng hãy điều người đến nơi để giải cứu tài xế ô. Tên gián điệp liền gọi điện thông báo cho tên Kim Mi-yeong-ju biết. Nghe vậy tên này liền gọi cho đàn em thu dọn hiện trường và đem tài xế ô đi vì cảnh sát sắp đến. Thế là khi cảnh sát ập đến thì không phát hiện được gì. 3 người Jeon-u đến nơi rồi giao nộp tên cầm đầu đám Jukon cho anh cảnh sát. Jeon-u nói lúc nãy một số lính của tên này bỏ chạy trước nên rất có thể chúng đã thông báo để dọn dẹp hiện trường. Anh giám đốc vệ sĩ lúc này đang ra sức tra tấn tên đầu gấu Im Beom để hỏi về nơi tên Kim Mi-yeong-ju cất giấu số vàng. Nhưng tên này không khai ra bất cứ điều gì. Khi Jeon-u đến thì hắn ta tự cắn lưỡi mình. Jeon-u tiến vào kêu Ujin hãy gọi cấp cứu. Anh vệ sĩ nói nếu để xổng tên này thì sao tìm được vị trí kết sắt vàng. Jeon-u nói họ không thể để mất một mạng người như vậy. Lúc này anh cảnh sát Kang Jong đến một cửa tiệm để mua cà phê. Nhưng không ngờ tên chủ cửa hàng lại bỏ thuốc độc vào cà phê. Anh cảnh sát ra bên ngoài thì thấy toàn thân chao đảo. Lúc quay lại cửa hàng cà phê thì thấy cô chủ thật sự đang bị bắt trói. Anh cảnh sát bò vào nhà dân rồi nói anh rất cần muối. Nghe vậy bà chủ nhà vội đem muối ra. Anh cảnh sát vội cho muối vào miệng mình để nôn hết thức uống chứa thuốc độc ra ngoài. Bên này tên Kim Mi-yeong-ju cũng phái thuộc hạ đi ám sát 2 người đồng nghiệp của anh cảnh sát vì họ nằm trong đội điều tra hắn. Jeon-u nhận được cuộc gọi từ tên Kim Mi-yeong-ju. Hắn nói 9 giờ tối nay anh hãy đến trại cá để gặp hắn. Nếu anh dám báo cảnh sát thì hắn sẽ xay tài xế ô thành thức ăn cho cá. Tên Kim Mi-yeong-ju nói hắn đã xử anh cảnh sát Kang Jong và 2 tên lính. Thế nên Jeon-u nhất định không được giở trò nếu không muốn mẹ mình bị tiễn đi chầu Diêm Vương. Cô gái Jamin nghe thấy vậy liền đòi đi theo. Jeon-u kéo Ujin ra ngoài nói chuyện. Jeon-u lo sợ sẽ có chuyện không hay xảy ra với tài xế ô. Anh không muốn thấy cô gái Jamin suy sụp giống cha Hyun-ju đã bị trước đó. Ujin nói bây giờ đã khác. Do lúc trước nhóm bọn họ bị tách ra nên sự tình mới ra nông nỗi đó. Ujin nói giờ đây họ hãy hợp lực với nhau để giải quyết tên Kim Mi-yeong-ju kia. Cả 3 người lái xe đến trại cá để gặp tên Kim Mi-yeong-ju. Sau đó 2 chàng trai bỏ cô gái Jamin bên ngoài để yểm hộ từ xa. Jeon-u và Ujin tiến vào bên trong. Đám côn đồ và tên Kim Mi-yeong-ju đang chờ sẵn. Tài xế ô cũng đang bị bọn chúng bắt nằm dưới đất. Tên thuộc hạ Kim Jun-min ra lệnh cho đàn em xử lý 2 người. Cả hai hợp sức lần lượt quật ngã từng thằng đầu gấu. Tên Kim Mi-yeong-ju thấy đám thuộc hạ vô dụng không làm gì được 2 thằng nhóc con liền rút dao kề vào cổ của tài xế ô. Sau đó hắn kêu 2 chàng trai trẻ đứng yên. Cuối cùng hắn ra lệnh cho đám thuộc hạ hành quyết 2 chàng võ sĩ trẻ. Lúc này cô gái Jamin cầm cung lên chuẩn bị bắn. Cô hét lớn kêu Jeon-u và Ujin nằm xuống rồi bắn một mũi tên vào vai của tên Kim Mi-yeong-ju. Jeon-u và Ujin tranh thủ dẹp gọn đám đàn em. Tên Kim Mi-yeong-ju được thuộc hạ hộ tống lên xe bỏ chạy. Thế là cả 3 cũng giải cứu được tài xế ô an toàn. Cảnh sát ập vào bắt giữ toàn bộ đám côn đồ. Sau khi khám xét hiện trường, cảnh sát phát hiện trại cá này chính là nơi bọn chúng tiêu hủy những người bị Kim Mi-yeong-ju ám sát. Cảnh sát ập đến nhà của Kim Mi-yeong-ju để khám xét. Lúc này chỉ có cô vợ ở nhà. Sau đó cảnh sát phát hiện rất nhiều điện thoại của những nạn nhân từng bị tên Kim Mi-yeong-ju sát hại. Tên cảnh sát gián điệp cũng bị bắt giữ vì tội nhận hối lộ và tiếp tay cho kẻ ác. Lúc này tên Kim Mi-yeong-ju đã bỏ trốn và bị truy nã.
Anh giám đốc Hong nói ngày nào hắn chưa bị bắt thì anh chưa thể ngủ ngon được. Jeon-u nói mình sẽ giúp anh tìm ra tên Kim Mi-yeong-ju. Jeon-u cũng nói tên thuộc hạ cũ của Kim Mi-yeong-ju là Giang Do có lẽ sẽ biết cách mà tên Kim Mi-yeong-ju dùng để lẻn ra nước ngoài. Anh cảnh sát Kang Jong nói anh sẽ điều tra tung tích của tên này. Sau khi điều tra kỹ càng, anh cảnh sát chỉ biết được số tài khoản ngân hàng của tên Giang Do mà thôi. Bên này tên côn đồ Giang Jae-mi-yeong mách nước cho hai chàng trai trẻ. Chắc chắn tên Giang Do này đang rất cần tiền. Mấy người hãy chuyển vào tài khoản của hắn một số tiền rồi để lại số điện thoại trong lý do chuyển tiền. Chắc chắn tên Giang Do sẽ gọi điện lại. Jeon-u hỏi rằng cần chuyển bao nhiêu tiền. Nghe vậy tên này nói cần 10 triệu won thì cá mới cắn câu được. Quả thật khi vừa chuyển tiền thì tên Giang Do đã gọi lại. Hắn nhận ra Jeon-u từng là lính của chủ tịch Choi. Jeon-u nói rằng tên Kim Mi-yeong-ju đang bị cảnh sát truy nã nên cần anh giúp mình tìm ra hắn ta. Tên Giang Do nói cậu sẽ trả tôi bao nhiêu tiền. Nghe Jeon-u nói một tờ lớn thì tên Giang Do ra giá 1 tỷ won và phải chuyển cho hắn trong vòng 4 ngày. Jeon-u và Ujin lấy vali tiền mà tài xế ô đưa cho thì phát hiện bên trong chỉ có 300 triệu won. Thế nên cả hai tìm đến anh giám đốc Hong để nhờ giúp đỡ. Anh giám đốc Hong nói lỡ như tên Giang Do nhận 1 tỷ won rồi bỏ trốn luôn thì sao? Jeon-u nói nếu hắn nuốt lời thì anh và Ujin sẽ truy lùng hắn đến khi nào ra thì thôi. Anh giám đốc Hong nghe xong thì lập tức đồng ý. Tên Giang Do sau khi nhận đủ tiền cũng giữ lời hứa. Hắn đến ga tàu để tìm tung tích của tên Kim Mi-yeong-ju. Sau đó hắn gọi điện thông báo cho Jeon-u. Giang Do nói sáng ngày mốt tên Kim Mi-yeong-ju sẽ lên tàu trốn sang thành phố Hồ Chí Minh. Hắn ta đã mua chuộc quan chức ở Việt Nam. Sau đó tên Giang Do cung cấp số điện thoại của một người làm việc trên con tàu để Jeon-u tự đàm phán. Sau khi nhận được thông tin, cả hai tạm biệt tài xế ô và cô cháu gái Jamin để lên đường làm nhiệm vụ. Hai chàng trai cũng mua chuộc được tên nhân viên để lẻn lên trên con tàu. Lúc con tàu rời bến, Jeon-u và Ujin lùng sục khắp nơi để tìm tên Kim Mi-yeong-ju và đồng bọn. Ujin lẻn vào bên trong con tàu thì thấy tên Kim Jun-min. Lúc này Ujin bắn vào người hắn một phát súng điện tê tái khiến hắn ngất xỉu. Sau đó anh chạm trán tên đầu gấu Im Beom. Tại đây hắn ném Ujin xuống lầu. Ujin tiếp tục chơi mèo vờn chuột với tên đầu gấu Im Beom này. Sau đó anh tung một cú knock-out hạ gục hắn ta tại chỗ. Ở bên trên con tàu, Jeon-u đã tìm thấy tên Kim Mi-yeong-ju. Jeon-u hét lớn rồi chạy đến sẵn sàng chiến đấu với tên Kim Mi-yeong-ju. Thấy địch không lại nên hắn ta bỏ chạy rồi đeo dao vào giày. Lúc Jeon-u bò lên thì bị hắn ta đá vào mặt một phát làm anh té xuống. Sau đó Jeon-u leo lên từ một hướng khác. Sau một hồi đánh qua đánh lại thì Jeon-u cũng hạ gục được tên Kim Mi-yeong-ju này. Lúc tên Kim Mi-yeong-ju định rút dao đâm vào người Jeon-u thì anh nện cho hắn vài phát chí mạng khiến hắn ngã quỵ. Jeon-u nói với Ujin rằng em nghĩ giờ mình cũng trở thành chó săn rồi. Ujin nói cả hai chúng ta sẽ cùng quay về làm một võ sĩ đấm bốc thực thụ. Sau đó cả hai tìm được toàn bộ số tiền vàng của tên Kim Mi-yeong-ju. Lúc này giám đốc Hong đang trên du thuyền đến nơi. Jeon-u gọi điện thông báo cho giám đốc Hong biết tin rằng họ đã tìm được tất cả số vàng. Anh giám đốc hỏi còn điện thoại của tên Kim Mi-yeong-ju thì sao? Nghe vậy Jeon-u liền đi lấy điện thoại rồi đưa cho anh giám đốc Hong. Sau đó cả đám gọi điện báo tin mừng cho anh cảnh sát Kang Jong. Anh cảnh sát nói anh sẽ nhờ Interpol hỗ trợ, họ sẽ đợi ở Việt Nam. Giám đốc Hong hỏi hai chàng trai muốn làm gì với số vàng này. Jeon-u nói chủ tịch Choi luôn muốn giúp người nghèo nên giờ anh muốn dùng số tiền này với mục đích tương tự. Giám đốc Hong hỏi cả hai không muốn chiếm số tiền này làm của riêng sao. Jeon-u nói tất nhiên là có nhưng đây không phải tiền của mình. Giám đốc Hong nói đống vàng này trị giá gần 84 tỷ. Anh ta nói sẽ mở một quỹ phúc lợi hoặc có thể thêm tiền để mở một bệnh viện. Jeon-u nói có thể đặt tên bệnh viện theo tên của chủ tịch Choi được hay không. Giám đốc Hong nói rất khó nhưng sẽ cố gắng. Sau đó anh giám đốc tặng cho Jeon-u và Ujin mỗi người 2 thỏi vàng xem như là phần thưởng và nói rằng sẽ bù lại bằng tiền của mình. Sau đó cả hai về lại Hàn Quốc rồi đến trại trẻ mồ côi để đoàn tụ với mẹ của Jeon-u. Bà mẹ hạnh phúc ôm lấy con mình rồi hỏi thăm Ujin. Jeon-u nói chúng ta hãy về nhà mình thôi. Sau đó ba người ôm nhau đầy hạnh phúc. Bộ phim đến đây cũng đã hết với một kết thúc tương đối có hậu. Nếu yêu thích nội dung trên các bạn nhớ nhấn like và subscribe để ủng hộ chúng mình nhé. Nếu có gì góp ý các bạn hãy để lại ở phần bình luận giúp mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.